tháng Giêng năm 2024 thì được xác định là có giá trị như chứng chỉ nghiệp vụ chuyên môn về đấu thầu theo luật đấu thầu mới, nhưng mà chỉ được áp dụng đến hết năm 2025. Còn từ 1 tháng Giêng năm 2026 là bắt buộc phải có. Còn cá nhân nào mà có chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu thì sẽ còn được sử dụng cho đến khi mà cái thời hạn của chứng chỉ hết giá trị. Tức là đến khi mà được ghi trong cái được đến cái thời điểm hay là cái thời hạn được ghi trong cái chứng chỉ hành nghề hoạt động đấu thầu đó đã được cấp. Đấy, chúng ta lưu ý là như vậy. Chúng ta căn cứ theo cái điều 37 quy định chuyển tiếp của cái thông tư số 02. Đó. Cái quy trình lựa chọn nhà thầu khác, tức là ngoài các quy trình đấu thầu rộng rãi, đấu thầu hạn chế đối với lại các cái lĩnh vực như là phi tư vấn, hàng hóa, xây lắp, hỗn hợp, rồi thì tư vấn đó, thì chúng ta còn có các quy trình khác như là chỉ định thầu, chào hàng cạnh tranh, mua sắm trực tiếp, tự thực hiện, lựa chọn đặc biệt, tham gia cộng đồng, mua sắm tập trung, rồi thì dự toán, mua sắm tài sản, mua thuốc, hóa chất, vật tư xét nghiệm, thiết bị y tế. Chúng ta có khá nhiều các quy trình khác. Xin trình bày luôn quy trình chỉ định thầu được quy định tại các cái điều 76, 78, Nghị định 24. Thì trong luật đấu thầu đã quy định về các cái trường hợp được chỉ định thầu. Thì trước hết là cái quy trình chỉ định thầu thì chúng ta thấy đây là có cái quy trình thông thường và quy trình rút thưởng. Thì quy trình thông thường là chia ra hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là quy trình thông thường nhưng mà chỉ có một nhà thầu, xác định một nhà thầu. Thì cái quy trình của nó đây chúng ta thấy đơn giản thôi. Một là chuẩn bị lựa chọn thầu, chúng ta phải lập hồ sơ yêu cầu. Như vậy đối với chỉnh thầu là bên mời thầu lập hồ sơ yêu cầu chứ không phải hồ sơ mời thầu. Thứ hai là cũng phải trình thẩm định phê duyệt cái hồ sơ yêu cầu theo quy định tại điều 129 Nghị định 24. Đấy. Và sau đó thì là bên mời thầu phải xác định cái nhà thầu nào có đủ năng lực, đủ kinh nghiệm để mà nhận cái hồ sơ yêu cầu đó. Cái bước thứ hai là tổ chức lựa chọn nhà thầu. Bước này là bên mời thầu là thực hiện cái việc phát hành hồ sơ yêu cầu cho nhà thầu đã được xác định trước. Đấy. Và sau đó nhà thầu đã chuẩn bị và nộp hồ sơ đề xuất cho bên mời thầu. Tức là nhà thầu là chuẩn bị cái hồ sơ đề xuất và nộp lại cho bên mời thầu. Và bước 3 là đánh giá hồ sơ đề xuất và thương thảo về đề xuất của nhà thầu. Như vậy là đối với lại cái chỉ định thầu ấy, thì theo quy trình chỉ định thầu của chính phủ quy định là có cái bước thương thảo hợp đồng, có bước thương thảo hợp đồng với nhà thầu được đề xuất chỉ định thầu về cái hồ sơ đề xuất của mình. Bước 4 là trình thẩm định phê duyệt và công khai kết quả chỉ định thầu. Và bước cuối cùng, bước 5 hoàn thiện ký kết và quản lý thực hiện hợp đồng. Như vậy tóm lại là quy trình chỉ định thầu thông thường thì được áp dụng với quy trình thứ nhất là chỉ có một nhà thầu được xác định trước để mà tham gia thực hiện chỉ định thầu. Đấy, và trong đó đáng lưu ý là có cái nội dung thương thảo hợp đồng. Cái quy trình thứ hai là quy trình chỉ định thầu thông thường trong trường hợp có xác định trên một nhà thầu tham gia, tức là trường hợp mà có ờ, nhiều nhà thầu tham gia để mà chọn nhà thầu chỉ định thầu đó. Thì cái quy trình như sau. Cái bước 1 là chuẩn bị lựa chọn nhà thầu, bao gồm cũng là lập hồ sơ yêu cầu, sau đó trình thẩm định phê duyệt hồ sơ yêu cầu. Rồi theo cái quy trình này đó thì bên mời thầu xác định tối thiểu là 3 nhà thầu, xác định tối thiểu 3 nhà thầu có đủ năng lực kinh nghiệm để nhận hồ sơ yêu cầu. Tiếp đó bước 2 là tổ chức lựa chọn nhà thầu, cũng phát hành hồ sơ yêu cầu cho những nhà thầu đã được xác định trước.
và các nhà thầu chuẩn bị nộp hồ sơ đề xuất. Bước 3, đánh giá, sửa lỗi, chỉnh sai lệch, làm rõ hồ sơ đề xuất, xếp hạng nhà thầu. Tại sao? Vì trong cái bước này chúng ta có nhiều nhà thầu cho nên bắt buộc cũng phải có những cái ờ, đánh giá từng hồ sơ của nhà thầu, rồi có sửa lỗi hoặc chỉnh sai lệch, vân vân. Bước 4 cũng là thương thảo hợp đồng, thì như vậy là kể cả quy trình đối với trường hợp một nhà thầu và trên một nhà thầu đó thì chúng ta đều áp dụng cái thương thảo hợp đồng. Vì là chỉ định thầu cho nên là cái việc thương thảo hợp đồng là cần thiết để đảm bảo là cái nhà thầu được chọn đó là đảm bảo các cái yêu cầu của sơ mời thầu, nhất là về giá cả. Có nghĩa là đối với chỉ thầu, bên mời thầu có thể yêu cầu nhà thầu giảm giá, thay đổi giá và các nội dung liên quan khác nếu thấy cần thiết. Rồi các cái bước tiếp theo là cũng trình thẩm định phê duyệt, công khai kết quả chỉ định thầu, hoàn thiện ký kết quản lý hợp đồng. Như vậy nó chỉ có khác biệt chỉ định thầu thông thường một nhà thầu và trên một nhà thầu đó là nếu như là trên một nhà thầu thì phải xác định tối thiểu là 3 nhà thầu. Cái quy trình thứ ba là quy trình chỉ định thầu rút gọn. Như vậy quy trình thầu rút gọn chúng ta áp dụng như sau. Cái bước 1 là chuẩn bị và gửi dự thảo hợp đồng cho nhà thầu. Tức là cái bước này là bắt buộc phải có cái chuẩn bị cái dự thảo hợp đồng để gửi cho nhà thầu. Trong đó là phải xác định cái phạm vi nội dung công việc, xác định thứ hai là thời gian thực hiện, thứ ba là phải chất lượng và thứ tư là giá trị tương ứng. Đấy. Như vậy quy trình chỉ thầu rút gọn ở đây là cái bước 1 là cái bước chủ yếu là để lập cái dự thảo hợp đồng, lập dự thảo hợp đồng. Còn bước 2 là hoàn thiện hợp đồng, tức là trong cái bước 1 chuẩn bị và gửi hợp đồng thì trên cơ sở đó cái nhà thầu được xác định sẽ được mời đến để mà hoàn thiện hợp đồng, và tiếp đến là trình thẩm định phê duyệt, kết quả lựa chọn nhà thầu, vân vân. Như vậy là cái quy trình chỉ thầu rút gọn nó khác với quy trình thông thường với chỗ là không phải lập hồ sơ yêu cầu, không lập hồ sơ đề xuất, mà trên cơ sở cái dự thảo hợp đồng do chủ đầu, do bên mời thầu chuẩn bị, sau đó là xác định nhà thầu nó có đủ điều kiện thì mời đến để thương thảo, xin lỗi là để hoàn thiện hợp đồng chứ không phải thương thảo. Như vậy quy trình rút gọn là không áp dụng thương thảo mà là hoàn thiện hợp đồng. Thì đó là cái quy trình chỉ thầu. Cái quy trình tiếp theo là chào hàng cạnh tranh và mua sắm trực tiếp ấy, được quy định tại các cái điều 79, 80, 24. Thì trước hết là quy trình chào hàng cạnh tranh, chúng ta thấy ở đây là cũng có 5 bước. Đấy. Bao gồm bước 1 là chuẩn bị lựa chọn nhà thầu, thì bước này là cái bước cũng bao gồm các cái công việc như là hồ sơ mời thầu thẩm định phê duyệt. Bước 2 tổ chức lựa chọn nhà thầu là cũng phải đăng thông báo mời thầu và phát hành hồ sơ mời thầu, rồi các nội dung khác sự làm rõ. Rồi đánh giá thì chúng ta có các nội dung nguyên tắc đánh giá làm rõ, sửa đổi, rồi xếp hạng. Cuối cùng là trình thẩm định phê duyệt, công khai kết quả lựa chọn, rồi giải thích lý do được trúng thầu, hoàn thiện ký hợp đồng. Như vậy đối với quy trình chào hàng cạnh tranh ấy, thì nói một cách dễ hiểu là nó giống như quy trình đấu thầu nói chung, quy trình đấu thầu thông thường nói chung, nhưng bao gồm 5 bước cơ bản như vậy. Và trong chào hàng cạnh tranh chúng ta thấy là không có cái bước là thương thảo hợp đồng. Chị ở giờ này chị lấy ở đâu có. Và theo luật mới đấy, thì cái chào hàng cạnh tranh chúng ta thực hiện giống như là đấu thầu thôi, mà không không dùng cái khái niệm khác. Trong mặc dù là chào hàng cạnh tranh, nhà thầu bên mời thầu vẫn lập hồ sơ mời thầu, thế còn nhà thầu tham gia là lập hồ sơ dự thầu. Trước đây thì theo luật cũ đấy, đối chào cạnh tranh thì bên mời thầu là lập hồ sơ yêu cầu, còn nhà thầu tham gia là lập hồ sơ đề xuất. Tuy nhiên theo luật mới thì có thay đổi lại, dù là chào hàng cạnh tranh chúng ta áp dụng như đấu thầu. Đó. Cũng có lập hồ sơ mời thầu, cũng có thẩm định phê duyệt, cũng có đăng tải thông báo mời thầu, phát hành hồ sơ mời thầu, vân vân. Chúng ta thực hiện đúng như là đối với đấu thầu và không có áp dụng cái thương thảo hợp đồng. Đấy. Thì đó là cái chào hàng cạnh tranh. Và cái khác với lại cái luật cũ ấy, thì đối với chào hàng cạnh tranh chúng ta không có quy trình chào hàng cạnh tranh rút gọn, mà chỉ có một quy trình chào hàng cạnh tranh thông thường.
Cái quy trình tiếp theo là quy trình mua sắm trực tiếp đấy. Còn Thì em chúng thì ta em cũng cũng thấy có hay các cái bước như nộp sau. Thứ nhất là chuẩn bị lựa chọn nhà đó. thầu, cũng Vậy là bên nhà thầu cũng bên phải em lập cái hồ sơ yêu làm cầu, đấu thầu là đáng đợi nhé. rồi sau đó là thẩm định phê duyệt hồ sơ yêu cầu. Như vậy là Ờ, đối với mua sắm trực tiếp ấy, là Tức là chúng ta phí không lập hồ là sơ đáng mời đợi. thầu, tức là bên mời thầu là lập hồ sơ yêu cầu, sau đó là trình thẩm định phê duyệt hồ sơ yêu cầu. Thì cái này nó cũng giống như đối với lập hồ sơ mời thầu thôi, bản chất là như vậy. Giờ vì lúc này em Đó. làm Tiếp đó là bên mời thầu phát hành hồ sơ yêu cầu cho nhà thầu đã được lựa chọn trước, tức là cái nhà thầu trước đó đã trúng thầu đó, thì thì sẽ được xác định để được thực hiện cái theo hình thức mua sắm trực tiếp. Do đó là bên mời thầu phát hành luôn cái hồ sơ yêu cầu cho nhà thầu đó. Cái bước 3 là nhà thầu chuẩn bị và nộp hồ sơ đề xuất theo yêu cầu hồ sơ yêu bên cầu em của sáng bên nay mời nghỉ thầu. được thì em còn cái Bước khác em 4 còn là có đánh cái giá hồ sơ đề xuất của nhà thầu và lý thương do thảo về đề thì xuất của phải nhà dùng thầu. Như vậy là đối với cái quy trình mua sắm trực tiếp Đây, thì luôn. chúng ta thấy là chính phủ quy định ở đây là phải thương thảo hợp đồng với dạ. cái nhà Nhưng thầu mà mà cái có kế cái toán hồ phụ sơ đề thuộc xuất vào đấu thầu phụ thuộc cho theo mình hình thức nhiều mua việc sắm trực thì tiếp anh ấy. tách cho một cái. Đấy. Riêng Như về vậy là số bắt buộc em chúng ta thì phải phụ làm trách cái thương nhiều thảo, cái là vì cái đây là cái nhà thầu mà đã trúng thầu trước đó. Đấy. dạ, thì Mà cũng không có thông qua đấu thầu, chỉ thông qua là mời vào để mà thì thương thảo làm thôi. các bạn đó anh Bước thứ luôn 5 là anh trình thẩm định phê duyệt để công khai kết quả mua sắm trực tiếp, và cuối cùng là hoàn thiện ký kết quản lý thực hiện hợp đồng. Như vậy là cái quy trình mua sắm trực tiếp nó chỉ có khác một chút là chỉ à, áp dụng tóm tóm đối tóm với lại lại cái nhà thầu tóm mà lại là trước bên đó em đã cần trúng sức thầu thì thông em qua đấu làm thầu rộng rãi hoặc đấu về thầu cái hạn hai cái chế. cấp là em làm ít nữa mà cái thứ Thế hai còn là các là cái bởi vì em bước chẳng khác thì dài cái chúng ta số thấy là cơ bản em giống như quy trình đấu em thầu thông thường. 8 liệu em đi nộp Đặc biệt cho là áp rất là dụng mệt cả cái mỏi thương thảo hợp không đồng có với nhà thầu em trong cái mua sắm trực tiếp. Thì đó là về hai cái quy trình chào cạnh tranh và mua sắm trực tiếp. Như vậy lưu ý, chúng ta có ba quy trình. Quy trình thông thường ờ, thì có chia ra hai trường hợp là quy trình thông thường trong trường hợp có một nhà thầu. Quy trình thông thường thứ hai là quy trình chỉ định thầu thông thường trong trường hợp trên một nhà thầu. Quy trình thứ ba là quy trình chỉ định thầu rút gọn. Quy trình chỉ định thầu thông thường là chúng ta áp dụng thương thảo hợp đồng, còn quy trình chỉ định thầu rút gọn là không áp dụng thương thảo hợp đồng. Thế còn đối với quy trình chào hàng cạnh tranh ấy, thì chúng ta không áp dụng thương thảo hợp đồng, không áp dụng. Mà quy trình mua sắm trực tiếp ấy, thì chúng ta ờ, phải áp dụng cái bước thương thảo hợp đồng với nhà thầu thực hiện mua sắm trực tiếp. Đấy, chúng ta lưu ý như vậy. Để có một cái ví dụ minh họa đối với chào hàng cạnh tranh thì đây chúng ta có cái gói thầu chia lô đây, gói thầu chia phần bao gồm là 4 phần với cái giá gói thầu là 1 tỷ 50 triệu đồng. Cái lô 1 500 triệu, lô 2 400, lô 3 100, lô 4 50 triệu đồng. Cái ví dụ để minh họa thôi. Thì có 5 nhà thầu tham gia, chúng ta cũng đánh giá theo cái quy trình thông thường thôi. Trước hết là đánh giá về tính hợp lệ, sau đó là đánh giá về năng lực kinh nghiệm. Chúng ta giả dụ cả hai nội dung này là các nhà thầu đều đạt yêu cầu hết. Tiếp đó chúng ta đánh giá về kỹ thuật. Ví dụ chúng ta đánh giá về kỹ thuật theo cách đơn giản, đây là đạt không đạt chẳng hạn. Thì chúng ta xác định 5 nhà thầu, thì trong 5 nhà thầu này 4 nhà thầu đạt yêu cầu, nhà thầu thứ 5 không đạt. Không đạt về về kỹ thuật. Tiếp đó là chúng ta đánh giá về tài chính. Đánh giá về tài chính thực chất là chúng ta so sánh giá chào theo phương pháp giá thấp nhất với cái điều kiện là tất cả nhà thầu không có lỗi và không có sai lệch. Nhưng mà cái gói thầu này có cái tình huống như sau. Thứ nhất đấy là cái lô số 4 là không có nhà thầu nào tham gia cả. Đấy. Tức là cái gói thầu chia lô ấy, thì cái việc tham gia như thế nào là quyền của nhà thầu. Nhà thầu có quyền tham gia một lô, hai lô, một phần, hai phần, tất cả các phần đều được. Đấy. Thì như vậy lô số 1 tất cả nhà thầu đều không tham gia, không chào, không quan tâm. Cái vấn đề thứ hai là nhà thầu A người ta chào ba lô 1, 2, 3 và đề xuất giảm thêm 8% nếu được chọn trúng thầu ba lô này. Và nhà thầu B thì đề xuất giảm thêm 5% nếu được chọn trúng thầu hai lô số 2 và số 3. Đó, có cái tình huống như vậy. Thế thì với tình huống này đấy,
đặc biệt chúng ta phải xử lý trong trường hợp là gì? Vì cái lô số 4 không có nhà thầu nào tham gia cả, cho nên chúng ta phải, chủ đầu tư phải báo cáo với người thẩm quyền để tách cái lô số 4 ra khỏi gói thầu để hình thành nên một gói thầu khác, chúng ta lựa chọn theo cách khác, và sau đó chúng ta đánh giá bình thường. Thế thì để đánh giá, để xác định nhà thầu trúng thầu trong cái trường hợp này đấy, vì có cách chào khác nhau cho nên chúng ta chưa thể kết luận cái phương án nào ngay được, mà phải so sánh theo từng phương án, phương án nào có lợi nhất chúng ta chọn. Thế thì phương án thứ nhất đấy, chúng ta chọn theo từng lô thì chúng ta xác định được ngay nhà thầu C trúng lô 1, đúng không? Cứ theo phương pháp là giá thấp nhất của từng lô. Cái lô 2 chúng ta xác định 3 nhà thầu A, B và D thì rõ ràng nhà thầu B thấp hơn, chúng ta chọn B trúng lô 2. Và lô 3 có 3 nhà thầu A, B và E, nhưng mà nhà thầu E bị loại về kỹ thuật cho nên chỉ còn A và B, như vậy chúng ta sẽ chọn A trúng lô 3. Đấy. Thế phương án 1 cho kết quả như sau: lấy 450 cộng 390 bằng 840, chúng ta cộng 100 lô 3 nữa là 940 triệu đồng. Đấy là phương án 1. Chúng ta tiếp tục xem xét phương án 2 là nếu giả sử chọn A trúng 3 lô 1, 2, 3 để được trừ 8% đấy, thì chúng ta có kết quả như sau: lấy 460 cộng 440 cộng 100 là 1.000 triệu, chúng ta đem trừ đi 8% là trừ đi 80 triệu đồng. Như vậy phương án 2 chọn A trúng thầu cả 3 lô là có giá 920 triệu đồng. Phương án 3 chúng ta xét cái nhà thầu B mà đề xuất trừ thêm 5% nếu chọn trúng thầu lô 2, lô 3 đó, thì chúng ta sẽ có kết quả như sau: chúng ta lấy 390 cộng 110 là 500 trừ 5% là trừ 25 triệu đồng. Như vậy nếu chọn B trúng lô 2, lô 3 thì có kết quả là 475 triệu đồng, đúng không? Thì chúng ta trừ đi 5%. Tuy nhiên lô 1 nhà thầu B không chào cho nên chúng ta lại phải chọn giữa A và C, thì rõ ràng chúng ta chọn C trúng lô 1, B trúng lô 2, lô 3 với tổng giá trị trúng thầu là 925 triệu đồng. Như vậy so sánh 3 phương án thì chúng ta thấy rõ ràng là phương án thứ hai chọn nhà thầu A trúng thầu cả 3 lô 1, 2, 3, tức là 3 phần 1, 2, 3 là có lợi nhất, rẻ nhất là 920 triệu đồng. Đấy. Thì đây là cái phương án chúng ta chọn là nhà thầu A trúng cả 3 phần 1, 2, 3. Tuy nhiên thì nó có một cái vấn đề mà chúng ta cần lưu ý. Cụ thể đây là cái lô số 2, ước tính của lô này trong gói thầu là 400 triệu đồng. Tuy nhiên nhà thầu người ta chào ở đây là 440 triệu đồng, chúng ta trừ đi 8% thì giá trúng thầu của lô này vẫn khoảng 405 triệu đồng, cao hơn 5 triệu đồng. Như vậy có được không? Tất nhiên là hoàn toàn được, đúng không? Chúng ta đã thấy cái quy định trong luật đấu thầu là chúng ta xác định giá trúng thầu là của theo cả gói, theo nguyên tắc là cả gói, tức là tổng giá trúng thầu so với tổng giá gói thầu. Thế thì tổng giá trúng thầu trong trường hợp nếu chọn A là 920 triệu đồng, còn tổng giá gói thầu lúc đầu là 1 tỷ 50 triệu đồng, chúng ta trừ đi cái lô 4 50 triệu đồng thì còn 1 tỷ đồng, tức là 1.000 triệu. Thì rõ ràng chọn nhà thầu A trúng thầu là hoàn toàn hợp pháp, phù hợp với lại quy định của luật. Đấy, như tôi đã trình bày sáng nay đó, kể cả trong luật cũng như là trong nghị định 24 đều quy định nguyên tắc như vậy. Chứ có nghĩa là chúng ta không so sánh theo từng hạng mục, mà chúng ta so sánh tổng giá trúng thầu với tổng giá gói thầu hay là dự toán được duyệt. Thì đây là cái ví dụ minh họa. Tiếp theo là về quy trình lựa chọn đặc biệt tham gia cộng đồng, quy định từ các cái điều 81, 86. Trước hết là quy trình tự thực hiện thì bên mời thầu phải chuẩn bị cái bước 1 là chuẩn bị phương án tự thực hiện, dự thảo thỏa thuận giao việc. Đấy, tức là mặc dù là thực hiện nhưng mà vẫn phải có cái thỏa thuận giao việc. Trong cái luật cũ thì áp dụng cả hợp đồng, nhưng mà luật mới không áp dụng, mà áp dụng cái thỏa thuận giao việc thôi. Thật ra là thỏa thuận giao việc với lại hợp đồng nó cũng có những cái nội dung nó cũng gần giống nhau. Bước 2 là hoàn thiện phương án tự thực hiện. Bước 3 phê duyệt công khai kết quả lựa chọn nhà thầu. Bước 4 ký kết thỏa thuận giao việc và quản lý thực hiện gói thầu. Thì đấy là quy trình tự thực hiện, nó rất đơn giản thôi. Và lưu ý tự thực hiện chỉ áp dụng trong trường hợp là cái đơn vị mà thuộc phạm vi của quản lý của chủ đầu tư đấy,
phải là cái đơn vị là hạch toán phụ thuộc hoặc là các cái phòng ban, tức là đơn vị hoạt động phụ thuộc mới được giao thực hiện cái hình thức này. Cái quy trình tiếp theo là lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt. Đấy, thì cái quy trình là áp dụng được quy định như sau. Đối với trường hợp thứ nhất là Bộ trưởng Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh lập hồ sơ trình Thủ tướng Chính phủ gửi Bộ Kế hoạch Đầu tư để tiến hành thẩm định. Đấy, cái bước một, cái công việc thứ nhất là như vậy. Tiếp theo đó là Bộ Kế hoạch Đầu tư sẽ gửi hồ sơ lấy ý kiến của các bộ cơ quan liên quan về cái đề xuất của các cái bộ ngành địa phương về hình thức lựa chọn đặc biệt. Tiếp đó, cái bước thứ ba là Bộ Kế hoạch Đầu tư sẽ lập báo cáo thẩm định và dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về cái lựa chọn nhà thầu đặc biệt. Bước 4 là Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường đặc biệt. Và cái bước cuối cùng là Bộ trưởng Chủ tịch Ủy ban cấp tỉnh xây dựng và phê duyệt phương án lựa chọn đặc biệt. Về thứ nhất là về quy trình thủ tục lựa chọn nhà thầu và thứ hai là điều kiện ký kết thực hiện hợp đồng. Cái quy trình tiếp theo là tham gia của cộng đồng. Lựa chọn nhà thầu có sự tham gia của cộng đồng. Thì trước hết là về tư cách hợp lệ của cộng đồng đó. Người tham gia cộng đồng là một là cộng đồng dân cư, thứ hai là tổ chức đoàn thể, thứ ba là tổ nhóm thợ tại địa phương. Khi người dân thuộc cộng đồng dân cư hoặc tổ nhóm thợ hoặc là hội viên của các tổ chức đoàn thể cư trú trên địa bàn triển khai gói thầu và hưởng lợi từ gói thầu. Hay nói thì dễ hiểu là chỉ tư cách hợp lệ chỉ áp dụng đối với người dân. Người dân trên cái địa bàn mà có gói thầu được triển khai và được hưởng lợi từ gói thầu. Vấn đề thứ hai là người đại diện của cộng đồng dân cư đấy, thì tại sao là vì không, cái cộng đồng nó không phải là pháp nhân cho nên là phải có cái người đại diện của cộng đồng dân cư hay là của tổ chức đoàn thể tổ nhóm thợ, thì phải có các điều kiện sau. Thứ nhất là phải có năng lực hành vi dân sự theo quy định pháp luật. Thứ hai là không đang bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Thứ ba là được cộng đồng dân cư, tổ chức đoàn thể, tổ nhóm thợ lựa chọn làm đại diện. Cái thứ ba là liên quan đến quy trình lựa chọn tham gia thực hiện của cộng đồng. Trước hết là bên mời thầu phải dự thảo hợp đồng. Bước 2 là bên mời thầu niêm yết công khai thông báo mời tham gia tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã, trên các phương tiện truyền thông của xã nơi sinh sống của cộng đồng. Thứ ba là cộng đồng dân cư, tổ chức đoàn thể tổ nhóm thợ địa phương nhận dự thảo hợp đồng và chuẩn bị hồ sơ năng lực để nộp cho bên mời thầu. Bước 4 là bên mời thầu đánh giá lựa chọn một cái cộng đồng dân cư nào đó để mời đến thương thảo hợp đồng, và sau đó là ký kết hợp đồng, công khai kết quả lựa chọn nhà thầu. Và cuối cùng là cái thời gian quy định từ khi đăng thông báo đến khi ký hợp đồng là trong vòng 30 ngày. Đấy, như vậy là cái quy trình về tham gia thực hiện của cộng đồng cũng cơ bản vẫn giống theo cái luật cũ thôi. Cơ bản như vậy. Thực ra là cái tham gia cộng đồng thì đã được đưa vào trong cái luật cũ là để nhà nước chính thức là công nhận cái cộng đồng dân cư, tổ chức đoàn thể địa phương tổ chức đoàn thể địa phương được quyền ký hợp đồng với chủ đầu tư, mà trước đây là chưa được công nhận. Như vậy là rất có lợi, rất là thuận lợi cho người dân ở địa phương gắn với những cái công trình mà người ta được hưởng lợi. Nội dung tiếp theo thứ tư là mua sắm tập trung, quy định tại các cái điều 53, 54 của luật đấu thầu. Phạm vi mua sắm tập trung thì chúng ta đều rõ là cái mua sắm tập trung là để giảm thiểu cái tổ chức, giảm thiểu về nhân sự, giảm thiểu về thời gian, giảm thiểu về chi phí, tăng cái tính chuyên nghiệp trong đấu thầu. Do đó mua sắm tập trung là được áp dụng đối với lại các cái hàng hóa dịch vụ mà cần mua sắm có số lượng lớn, chủng loại tương tự ở nhiều cơ quan tổ chức đơn vị, hay là trường hợp mua thuốc hiếm số lượng ít, áp dụng mua sắm tập trung để đảm bảo yêu cầu khám chữa bệnh. Thứ hai là cái phạm vi mua sắm tập trung là áp dụng trong trường hợp cái danh mục hàng hóa, danh mục áp dụng mua sắm tập trung theo quy định. Về thẩm quyền ban hành danh mục hàng hóa dịch vụ mua sắm tập trung thì được quy định như sau. Bộ Y tế ban hành danh mục mua sắm tập trung cấp quốc gia về thuốc, thiết bị y tế, vật tư xét nghiệm cần thiết. Thứ hai là Bộ Tài chính ban hành danh mục hàng hóa dịch vụ áp dụng mua sắm tập trung cấp quốc gia trừ danh mục về y tế.
Thứ ba là bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan khác, chủ tịch ủy ban cấp tỉnh, doanh nghiệp nhà nước ban hành danh mục hàng hóa, dịch vụ mua sắm tập trung trừ trường hợp thuộc Bộ Y tế, Bộ Tài chính. Vấn đề thứ ba là mua sắm tập trung phải thực hiện thông qua đấu thầu rộng rãi, tức là cái mua sắm tập trung chỉ áp dụng đối với hình thức đấu thầu rộng rãi thôi, còn các hình thức khác không áp dụng. Trường hợp hàng hóa thuộc danh mục mua sắm tập trung nhưng cần để phòng chống dịch thì được áp dụng chỉ định thầu, tức là trường hợp mặc dù là thuộc danh mục mua sắm tập trung nhưng vì liên quan chống dịch thì áp dụng chỉ định thầu, được áp dụng chỉ định thầu thay vì đấu thầu. Trường hợp hàng hóa thuộc danh mục mua sắm tập trung đáp ứng điều kiện được áp dụng hình thức đàm phán giá, tức là mặc dù là hàng hóa thuộc danh mục mua sắm tập trung mà đáp ứng được các cái điều kiện thì cũng được áp dụng hình thức đàm phán giá của ngành y tế đấy. Nội dung thứ tư là mua sắm tập trung được thực hiện cấp quốc gia, cấp ngành, cơ quan trung ương ở địa phương hoặc doanh nghiệp theo hai cái mô hình sau, theo hai cách sau đây. Mô hình thứ nhất ấy, cái phương pháp cách thứ nhất là đơn vị mua sắm tập trung lựa chọn và trực tiếp ký hợp đồng với nhà thầu, tức là trực tiếp tổ chức đấu thầu, tổ chức ký hợp đồng với nhà thầu trúng thầu. Còn cái cách thứ hai là đơn vị mua sắm tập trung lựa chọn cái nhà thầu nào đó và chỉ ký thỏa thuận khung với nhà thầu làm căn cứ để các cái đơn vị có nhu cầu trực tiếp đến ký hợp đồng với nhà thầu. Cái mô hình này vẫn giống như luật cũ. Thứ năm là đối với hàng hóa dịch vụ không thuộc danh mục mua sắm tập trung có thể gộp thành một gói mua sắm tập trung. Tức là cho phép gom rất nhiều những cái hàng hóa dịch vụ mặc dù không thuộc cái danh mục mua sắm tập trung có thể gộp thành một gói để thực hiện mua sắm tập trung. Và nội dung thứ sáu là đơn vị mua sắm tập trung thực hiện lựa chọn nhà thầu theo nhiệm vụ hoặc ký hợp đồng với đơn vị có nhu cầu. Đây là cái việc mà thực hiện cái mua sắm tập trung ấy, thì theo nhiệm vụ hoặc ký hợp đồng với các đơn vị nào có nhu cầu. Vấn đề thứ bảy là thỏa thuận khung. Thì thỏa thuận khung là một cái thỏa thuận giữa đơn vị mua sắm tập trung với một hoặc nhiều nhà thầu được lựa chọn. Thứ hai là thỏa thuận khung quy định nội dung điều kiện làm căn cứ mua sắm theo từng hợp đồng. Nội dung thứ ba là thời hạn áp dụng thỏa thuận khung quy định trong kế hoạch lựa chọn thầu nhưng không được quá 36 tháng, tức là 3 năm. Và thứ tư, nhà thầu liên danh thì tất cả thành viên phải trực tiếp ký đóng dấu nếu có vào thỏa thuận khung. Nó giống như là cái trường hợp mà ký hợp đồng thôi, tương tự như vậy. Vấn đề thứ 8 là quy trình mua sắm tập trung thì cũng bao gồm các bước sau đây. Trước hết là xác định khối lượng mua sắm. Bước 2 là lập thẩm định phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu. Bước 3 tổ chức lựa chọn nhà thầu. Bước 4 đánh giá hồ sơ thầu. Bước 5 trình thẩm định phê duyệt công khai kết quả lựa chọn nhà thầu. Bước 6 hoàn thiện ký hợp đồng. Bước 7 hoàn thiện ký kết và thực hiện hợp đồng. Bước 8 là quyết toán thành lập hợp đồng. Như vậy cũng có 7-8 bước, vẫn dựa trên các cái quy trình cơ bản thôi. Thế còn nội dung thỏa thuận khung thì nó bao gồm một là phạm vi cung cấp hàng hóa dịch vụ, thứ hai là thời gian địa điểm giao hàng cung cấp dịch vụ, thứ ba là điều kiện giao hàng dịch vụ, tạm ứng, thanh toán, thanh lý, thứ tư mức giá tương ứng với từng loại hàng hóa dịch vụ, vân vân. Vấn đề thứ năm là mua sắm thuộc dự toán mua sắm, tức là liên quan mua sắm thường xuyên, quy định tại điều 91/2 Nghị định 244. Mua sắm thường xuyên tức là mua sắm của các cơ quan tổ chức nhà nước. Thẩm quyền quyết định mua sắm tài sản được quy định như sau. Thứ nhất là mua sắm tài sản công của cơ quan đơn vị theo quy định của pháp luật về quản lý sử dụng tài sản công. Thứ hai là thủ trưởng cơ quan trung ương quyết định hoặc quy định thẩm quyền quyết định mua sắm tài sản thuộc nhiệm vụ khoa học và công nghệ dùng ngân sách nhà nước hoặc nguồn kinh phí khoa học và công nghệ do mình quản lý. Thứ ba, Hội đồng Nhân dân tỉnh quyết định hoặc quy định thẩm quyền quyết định mua sắm tài sản thuộc trách nhiệm thuộc các cái nhiệm vụ khoa học công nghệ dùng ngân sách nhà nước hoặc nguồn kinh phí khoa học công nghệ thuộc phạm vi địa phương quản lý. Thứ tư là thủ trưởng đơn vị dự toán các cấp quyết định mua sắm đối với các cái gói thầu nội dung mua sắm có giá trị được cấp có thẩm quyền quy định và được quyết định mua sắm gói thầu có giá đến 200 triệu đồng. Tức là ai là người thủ trưởng đơn vị dự toán có quyền quyết định đối với gói thầu mà được cấp có thẩm quyền quy định hoặc là gói thầu có giá đến 200 triệu đồng. Và cuối cùng là thủ trưởng cơ quan ở trung ương, Hội đồng Nhân dân tỉnh
quyết định hoặc quy định thẩm quyền quyết định mua sắm phục vụ hoạt động của đơn vị mình, của đơn vị sự nghiệp công lập do mình quản lý. Đấy. Về quy trình thực hiện mua sắm tài sản đấy, thì thực hiện theo quy trình lựa chọn nhà thầu quy định tại các cái chương 1 đến chương 7 của Nghị định 24. Tức là nó cũng giống như là các cái lĩnh vực khác tương tự như vậy, từ quy trình đấu thầu rộng rãi hạn chế, quy trình chào hàng cạnh tranh, quy trình chỉ định thầu, quy trình mua sắm trực tiếp, vân vân như tôi đã trình bày. Nội dung thứ 6, lựa chọn nhà thầu cung cấp thuốc, hóa chất, vật tư xét nghiệm, thiết bị y tế được quy định tại điều 55 đến 57 của luật, cũng như là trong các cái điều từ 93, 95, Nghị định 24. Trước hết là về liên quan đến lựa chọn nhà thầu cung cấp thuốc, hóa chất, vật tư xét nghiệm, thiết bị y tế. Tại điều 55 ấy, thì có quy định cụ thể là các cơ sở khám chữa bệnh lựa chọn nhà thầu theo các cách sau đây. Thứ nhất là lựa chọn nhà thầu cung cấp hóa chất và tư xét nghiệm thiết bị y tế, và nhà thầu trúng thầu theo yêu cầu chủ đầu tư. Nhà thầu không chuyển giao quyền sở hữu, chỉ chuyển giao quyền sử dụng thiết bị y tế. Đấy. Thứ hai là lựa chọn nhà thầu theo số lượng dịch vụ kỹ thuật nhà thầu cung cấp cho chủ đầu tư, hóa chất và tư xét nghiệm thiết bị y tế, vân vân, theo cầu mà không cung cấp nhân công vận hành thiết bị y tế. Nhà thầu chỉ chuyển giao quyền sử dụng, không chuyển giao quyền sở hữu. Giá của thầu và giá dự toán là theo số lượng dịch vụ kỹ thuật dự kiến, thời gian thực hiện hợp đồng không quá 5 năm. Thứ ba là lựa chọn nhà thầu cung cấp thiết bị y tế, hóa chất, vật tư hóa chất, thì nhà thầu chuyển giao quyền sở hữu cho chủ đầu tư khi hợp đồng có hiệu lực. Thứ tư là lựa chọn nhà thầu cung cấp thiết bị y tế theo quy định của luật đấu thầu, pháp luật đấu thầu. Thứ năm là lựa chọn nhà thầu cung cấp hóa chất, vật tư xét nghiệm để vận hành thiết bị y tế đã có. Thứ sáu, lựa chọn nhà thầu cung cấp dịch vụ kỹ thuật theo quy định của luật khám chữa bệnh. Vậy rất là đa dạng liên quan đến cung cấp thuốc, hóa chất, vật tư, xét nghiệm, thiết bị y tế. Thứ hai là trường hợp thuốc không thuộc danh mục thuốc bảo hiểm y tế, vaccine để tiêm phòng, để tiêm chủng. Đấy. Cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở y tế tự quyết định, đảm bảo công khai, minh bạch, hiệu quả kinh tế và trách nhiệm giải trình. Tức là trường hợp thuốc không thuộc danh mục bảo hiểm y tế thì các cái cơ sở y tế tự quyết định. Thứ ba là trường hợp cơ sở khám chữa bệnh tư nhân không áp dụng luật đấu thầu thì chỉ được thanh toán từ quỹ bảo hiểm y tế theo đơn giá trúng thầu của cơ sở khám chữa bệnh công lập hoặc theo quy định của chính phủ. Vấn đề thứ hai là ưu đãi trong mua thuốc tại điều 56 luật đấu thầu. Một là đối với thuốc có ít nhất 3 hãng trong nước sản xuất đáp ứng yêu cầu của Bộ Y tế về chất lượng và giá trị và giá cả đấy, thì chủ đầu tư quyết định mua thuốc trong nước sản xuất. Thì là nếu trong nước có 3 hãng sản xuất, 3 nhà sản xuất trong nước đáp ứng được và đáp ứng được yêu cầu thì chỉ được mua thuốc trong nước sản xuất. Cái thứ hai, quy định thứ hai là đối với thuốc được Bộ Y tế công bố đã có từ 3 nhà sản xuất trong nước đáp ứng thì chỉ cho phép là chào thuốc xuất xứ trong nước mà thôi. Nhưng quy định này thì vẫn từ trong cái luật cũ thôi. Vấn đề thứ ba là quy trình lựa chọn nhà thầu cung cấp chọn gói thiết bị, hóa chất, vật tư xét nghiệm theo điểm B khoản 1 điều 55 luật đấu thầu như sau. Hồ sơ mời thầu thì bao gồm các nội dung sau như yêu cầu về kỹ thuật thiết bị này, phần mềm vận hành, hiệu chỉnh thiết bị. Thứ hai, yêu cầu về thời hạn sử dụng hóa chất, vật tư xét nghiệm. Thứ ba là yêu cầu nhà thầu liệt kê tất cả các cái hóa chất, vân vân. Bước thứ hai là nhà thầu phải phân bổ tất cả chi phí vào đơn giá và không được thanh toán cho bất cứ kỳ chi phí nào khác ngoài chi phí theo đơn giá của hợp đồng. Thứ ba là gói thầu có thể chia thành các phần tương ứng và có thể bao gồm nhu cầu của các cơ sở khám chữa bệnh khác. Thứ tư là gian thời hợp đồng là tối đa là 60 tháng, trường hợp tùy chọn thêm thì thời gian bổ sung thêm là 18 tháng. Thứ năm là trường hợp gia hạn thời gian thời hợp đồng là tối đa là 12 tháng và cuối cùng tổng thời gian gia hạn là 18 tháng. Vấn đề thứ tư là mua thuốc, hóa chất, vật tư xét nghiệm, thiết bị y tế thực hiện chỉ định thầu theo điểm C khoản 1 điều 23 của luật đấu thầu cho các trường hợp sau đây. Thứ nhất là cấp bách cần triển khai ngay phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh. Thứ hai là cấp bách cần triển khai để duy trì hoạt động
của cơ sở khám chữa bệnh, và thứ ba là cấp cứu người bệnh trong trường hợp cấp cứu. Đấy. Thứ năm là Bộ Y tế tổ chức mua sắm tập trung cấp quốc gia, phối hợp với Bộ Tài chính, với Bảo hiểm xã hội Việt Nam thực hiện đàm phán giá. Thì đó là liên quan đến ngành y tế, có một số cái nội dung lưu ý như vậy. Tôi chuyển sang chuyên đề 8 là lựa chọn nhà thầu qua mạng hay là đấu thầu qua mạng. Thì đấu thầu qua mạng là một cái hình thức tiên tiến, cái, cái quy trình có thể nói là nó rất là có nhiều cái ưu việt so với cái đấu thầu truyền thống. Thì chúng ta đều rõ đấu thầu qua mạng hay là lựa chọn qua mạng sẽ giảm thiểu đáng kể về thời gian, về chi phí, về công sức. Mà cái quan trọng là chúng ta sẽ giảm thiểu rất nhiều những cái bất cập trong đấu thầu, cái tiêu cực trong đấu thầu, thậm chí cả tham nhũng trong đấu thầu. Thì có hai nội dung chính. Một là đấu thầu qua mạng quy định tại điều 50 năm 2 được quy định như sau. Tại điều 50 ấy, thì luật có quy định về các cái nguyên tắc cơ bản về lựa chọn nhà thầu. Trước hết là đấu thầu qua mạng áp dụng đối với đối với 3 trường hợp sau đây là đấu thầu rộng rãi, đấu thầu hạn chế, chào cạnh tranh trong nước, là thực hiện trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia theo lộ trình như sau. Từ ngày 1 tháng Giêng năm 2024 đến 31 tháng 12 năm 2024 thì vẫn thực hiện theo quy định của chính phủ. Tức là chúng ta vẫn có thể thực hiện đấu thầu thông thường, tức là không qua mạng. Thứ hai là từ 1 tháng Giêng năm 2025, tức là đầu năm tới trở đi đấy, thì chúng ta áp dụng đấu thầu qua mạng cho tất cả các gói thầu, cho tất cả các trường hợp, tức là không còn đấu thầu truyền thống từ năm sau nữa. Thứ hai là nội dung đấu thầu qua mạng bao gồm: một là đăng tải thông tin trong đấu thầu, thứ hai là lập thẩm định phê duyệt hồ sơ trước khi phát hành, thứ ba là lập nộp hồ sơ dự thầu của nhà thầu, thứ tư là mở thầu, thứ năm đánh giá hồ sơ của nhà thầu, thứ sáu là thỏa thuận liên danh bảo lãnh dự thầu, bảo lãnh thực hiện hợp đồng điện tử, thứ bảy làm rõ nội dung, thứ 8 gửi và nhận đơn kiến nghị, thứ 9 hợp đồng điện tử, và cuối cùng thanh toán điện tử. Hay nói cho dễ hiểu là nội dung đấu thầu qua mạng nó liên quan tất cả các khâu trong đấu thầu, từ đăng tải thông tin, phát hành hồ sơ, nộp hồ sơ, mở thầu, đánh giá, rồi thì thẩm định phê duyệt. Đấy, kể cả làm rõ nội dung hay là nhà thầu thắc mắc có đơn kiến nghị, rồi thì ký hợp đồng điện tử, thanh toán điện tử, chúng ta làm tất cả trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Cái thứ ba là văn bản điện tử mà phát hành trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia đấy thì được coi như là có giá trị theo pháp luật giao dịch điện tử, làm căn cứ để đối chiếu so sánh xác thực thông tin trong đánh giá, thẩm định, thanh tra, kiểm tra, kiểm toán và giải ngân. Vấn đề thứ tư là chi phí trong đấu thầu qua mạng. Chi phí tham gia hệ thống mạng đấu thầu quốc gia, rồi chi phí đăng tải thông tin về đấu thầu, tham dự thầu, ký kết hợp đồng và chi phí khác khi tham gia trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Thì những cái này sẽ được hướng dẫn chi tiết trong các cái văn bản ở dưới luật. Yêu cầu đối với hệ thống mạng đấu thầu quốc gia là phải công khai, không hạn chế truy cập này, tiếp cận thông tin đăng tải trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Nguồn thời gian là theo thời gian chuẩn quốc gia. Hệ thống mạng đấu thầu quốc gia hoạt động liên tục, thống nhất, ổn định, an toàn thông tin. Đấy. Thứ tư là ghi lại thông tin, truy xuất được lịch sử giao dịch, bảo đảm nhà thầu, nhà đầu tư không thể gửi hồ sơ sau thời điểm đóng thầu. Đặc biệt là các thông tin về nhà thầu, nhà đầu tư được kết nối, chia sẻ từ hệ thống thông tin quốc gia về đăng ký doanh nghiệp, thuế, quản lý ngân sách, kho bạc, vân vân. Có nghĩa là hệ thống mạng đấu thầu quốc gia là kết nối với các hệ thống khác của chính phủ thành một cái sự thống nhất để tránh những cái gọi là nó để nó đảm bảo là có thể là sử dụng các cái thông tin của các cái hệ thống khác được. Thế còn trách nhiệm tổ chức vận hành hệ thống mạng đấu thầu quốc gia là bảo đảm an toàn, an ninh, bảo mật, bảo đảm toàn vẹn các hồ sơ, rồi thì ngăn chặn truy cập, vân vân. Thì đấy là cái trách nhiệm tổ chức vận hành. Hiện nay thì hệ thống mạng đấu thầu quốc gia là do Bộ Đầu tư quản lý. Về quy trình lựa chọn nhà thầu qua mạng rồi chào giá trực tuyến. Quy trình lựa chọn nhà thầu qua mạng thì chúng ta thực hiện
gần giống như là đối với đấu thầu thông thường thôi. Tất nhiên là trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia thì nó sẽ có những cái điểm khác, vì tất cả là trên hệ thống. Trên cái quy trình về nguyên tắc là chúng ta áp dụng như là quy trình thông thường, nhưng mà thực hiện trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Đấy. Kể cả các cái công việc như là việc lập thẩm định phê duyệt, rồi thì phát hành hồ sơ vân vân. Vấn đề thứ hai là chào giá trực tuyến thông thường, tức là bây giờ có thêm một cái hình thức là chào giá trực tuyến. Đấy. Thay vì là cái chào hàng cạnh tranh thì bây giờ là có cái hình thức chào giá trực tuyến trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia, thì bao gồm chào giá trực tuyến thông thường là gói thầu dịch vụ phi tư vấn thông dụng đơn giản. Thứ hai là gói thầu hàng hóa thông dụng. Đấy. Thứ ba là nhóm hàng hóa dịch vụ có thể áp dụng chào giá trực tuyến như là nguyên liệu, vật liệu xây dựng, rồi thiết bị công nghệ thông tin, giấy in. Đấy, chào giá trực tuyến thông thường. Thế còn chào giá theo quy trình rút gọn thì áp dụng đối với gói thầu mua sắm hàng hóa dịch vụ phi tư vấn có giá đến 300 triệu đồng, gói thầu thuộc dự án đầu tư của doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp do doanh nghiệp nắm giữ 100% vốn điều lệ. Đấy. Hoặc là các cái dự án đầu tư theo luật đầu tư công gồm gói thầu mua sắm hàng hóa dịch vụ phi tư vấn có giá đến 1 tỷ đồng. Hay là thứ ba là gói thầu mua sắm hàng hóa dịch vụ phi tư vấn phải mua của hãng sản xuất cụ thể đảm bảo tính tương thích về công nghệ bản quyền. Về quy trình chào giá trực tuyến thông thường, chúng ta thấy cũng có những cái bước như sau. Thứ nhất là chuẩn bị lựa chọn nhà thầu theo các cái điều 24, 25 của Nghị định 24, tức là giống như là cái quy trình đấu thầu thông thường thôi. Rồi gói thầu có giá dưới 5 tỷ đồng thì thời gian lập hồ sơ dự thầu tối thiểu là 5 ngày làm việc. Thế còn gói thầu mà thông thường thì phải 18 ngày. Ở đây là cho phép là 5 ngày, tối thiểu 5 ngày. Bước 2 là tổ chức lựa chọn theo điều 26. Cái này nó cũng rộng, là đấu thầu rộng rãi thôi. Thứ ba là đánh giá hồ sơ thầu và tổ chức chào giá theo điều 97, 24. Rồi bước 4 là ghi nhận chào giá trực tuyến. Thời gian chào giá trực tuyến là tối thiểu là 3 giờ tính từ thời điểm là chào giá trực tuyến. Rồi bước 5 là trình thẩm định phê duyệt và công khai kết quả lựa chọn nhà thầu theo điều 31 và vân vân, cuối cùng là để ký hợp đồng. Quy trình chào giá rút gọn thì cũng bao gồm các bước sau đây. Một là chuẩn bị thông báo mời thầu bao gồm yêu cầu cụ thể về xuất xứ, ký mã hiệu sản xuất, thông số kỹ thuật, thời điểm bắt đầu chào giá trực tuyến, rồi xếp hạng nhà thầu, thời điểm kết thúc, không yêu cầu bảo đảm dự thầu đối với chào giá trực tuyến rút gọn. Đấy. Rồi cũng có những các bước như ghi nhận kết quả chào giá trực tuyến, trình thẩm định vân vân. Cái chào giá trực tuyến chúng ta hiểu nôm na là nhà thầu chào giá trên mạng luôn, trên mạng. Cái hình thức thứ 6 là mua sắm trực tuyến. Đấy. Nó còn có một cái hình thức nữa là mua sắm trực tiếp, trực tuyến. Trong cái đấu thầu thông thường thì chúng ta có mua sắm trực tiếp, mà ở đây chúng ta có thêm cái hình thức mua sắm trực tuyến. Nguyên tắc mua sắm trực tuyến là gì? Là mua sắm trực tuyến phải được phê duyệt trong kế hoạch lựa chọn nhà thầu đối với hàng hóa, đối với dịch vụ thuộc dự toán mua sắm có giá đến 100 triệu đồng. Và gói thầu thuộc dự án đầu tư có giá đến 1 tỷ đồng. Tức là nói cho dễ hiểu là mua sắm trực tuyến chỉ được áp dụng cho các gói thầu mà nó nằm trong cái hạn mức, có thể hiểu như vậy là về chỉ định thầu, đúng không? Nó bằng cái mức như vậy. Ví dụ như là gói thầu mua sắm tài sản, tức là mua sắm thường xuyên đấy, là đến 100 triệu đồng. Còn dự án đầu tư là 1 tỷ đồng. Thời gian áp dụng mua sắm trực tuyến ấy là 12 tháng tính từ ngày hợp đồng có hiệu lực. Có nghĩa là cái mua sắm trực tuyến này là áp dụng trong trường hợp những cái hàng hóa, hoặc là những cái vật tư gì đó mà đã có kết quả đấu thầu, thì cái thời gian áp dụng là trong vòng 12 tháng tính từ ngày hợp đồng có hiệu lực. Về quy trình mua sắm trực tuyến ấy, thì có quy định như sau. Thứ nhất là hệ thống mạng đấu thầu quốc gia sẽ tự động trích xuất thông tin về kết quả lựa chọn nhà thầu đối với mua sắm tập trung vào danh mục hàng hóa dịch vụ áp dụng mua sắm tập trung. Thứ hai là chủ đầu tư bên mời thầu đặt mua hàng hóa dịch vụ trực tuyến trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Thứ ba là hệ thống mạng đấu thầu quốc gia sẽ hiển thị thông báo xác nhận đơn hàng hoặc từ chối đơn hàng của nhà thầu
Thứ tư là công khai kết quả mua sắm trực tuyến, và thứ năm là hoàn thiện ký kết và quản lý thực hiện hợp đồng theo điều 3233 Nghị định 24. Đấy, như vậy là cái bản chất mua sắm trực tuyến thực chất là chúng ta dựa vào cái kết quả của cái hợp đồng trước đã được thực hiện. Thì đó là cái nội dung chuyên đề 8. Tôi chuyển sang chuyên đề 9 là hợp đồng được quy định tại các cái điều 64 đến 70 của luật. Thì trước hết là về các nguyên tắc điều kiện ký kết hợp đồng tại điều 66 đến 67, 69 của luật đấu thầu. Về nguyên tắc thực hiện hợp đồng đó, tại điều 69 quy định như sau: các bên ký kết hợp đồng phải có trách nhiệm thực hiện hợp đồng theo hợp đồng đã ký. Thứ hai là bảo đảm trung thực, hợp tác đúng pháp luật. Thứ ba là không xâm phạm đến lợi ích nhà nước, cộng đồng và lợi ích của tổ chức cá nhân. Thế còn điều kiện để ký hợp đồng thì trước hết là hồ sơ của nhà thầu, hồ sơ dự thầu, sơ đề xuất, thỏa thuận khung vẫn còn hiệu lực. Thứ hai là nhà thầu đảm bảo đáp ứng yêu cầu về năng lực kỹ thuật, năng lực tài chính theo yêu cầu sơ mời thầu sơ cầu. Và thứ ba là chủ đầu tư đảm bảo các điều kiện vốn tạm ứng, vốn thanh toán mặt bằng thi công và các điều kiện thiết khác để triển khai gói thầu theo đúng quy định. Nội dung thứ ba là ký kết hợp đồng với nhà thầu được chọn, được quy định tại điều 67 như sau: một gói thầu thực hiện theo một hợp đồng. Nói chung gói thầu mà không chia phần thì chúng ta chỉ có một nhà thầu trúng cho nên không hợp đồng. Trường hợp một hợp đồng có thể áp dụng một hoặc hay nhiều hợp đồng, tức là đối với gói thầu mà chia phần. Đối với mua sắm tập trung hoặc là gói thầu chia nhiều phần có thể thực hiện theo nhiều hợp đồng. Nguyên tắc thứ hai là hợp đồng được ký kết giữa các bên phải phù hợp với hồ sơ mời thầu, sơ yêu cầu, sơ dự thầu, sơ đề xuất và kết quả thương thảo hợp đồng, quyết định phê duyệt, kết quả lựa chọn nhà thầu. Nguyên tắc thứ ba là đối với nhà thầu liên danh thì tất cả thành viên liên danh phải trực tiếp ký hợp đồng với chủ đầu tư. Còn đối với thỏa thuận khung thì tất cả thành viên liên danh hoặc thành viên ký hợp đồng theo phân công tại thỏa thuận liên danh ký hợp đồng với chủ đầu tư. Đó là một số nguyên tắc cơ bản liên quan về ký kết điều kiện ký kết hợp đồng. Thứ hai là các loại hợp đồng quy định tại điều 64 thì chúng ta thấy có, như đã trình bày, là có 8 cái loại hợp đồng như sau. Thứ nhất là hợp đồng chọn gói. Hợp đồng chọn gói tại điều 64 quy định như sau: hợp đồng chọn gói xác định rõ, ít khả năng thay đổi về phạm vi công việc, yêu cầu kỹ thuật, thời gian thực hiện các điều kiện không lường trước. Tức là cái gói thầu ít thay đổi về công việc, về phạm vi, về kỹ thuật, về thời gian. Thứ hai là gói thầu chưa thì xác định rõ về khối lượng, đơn giá nhưng các bên xác định được khả năng rủi ro, tức là các bên xác định được khả năng quản lý rủi ro, quản lý thay đổi phát sinh, hoặc xác định được các cái tính chất đặc điểm sản phẩm đầu ra, bao gồm cả hợp đồng EPC và chịu phép theo tay. Về giá gói thầu phải bao gồm cả chi phí dự phòng và trượt giá. Thứ tư là giá hợp đồng không được thay đổi trong suốt thời gian thực hiện hợp đồng, trừ trường hợp bất khả kháng và thay đổi phạm vi công việc. Có nghĩa là cái loại hợp đồng chọn gói theo luật mới này thì cho phép được xem xét trường hợp bất khả kháng, và thứ hai là thay đổi phạm vi công việc. Nó cũng là thực tế thôi, mà cái luật cũ trước đây chưa nói rõ như vậy. Thứ tư là thứ năm đây là việc thanh toán thì theo tỷ lệ phần trăm giá hợp đồng hoặc giá công trình, hạng mục công trình, khối lượng công việc tương ứng với giai đoạn thanh toán được thỏa thuận, và không cần xác nhận hoàn thành chi tiết. Hợp đồng thứ hai là theo đơn giá cố định. Thì hợp đồng theo đơn giá cố định có nghĩa là đơn giá không thay đổi và nó phụ thuộc vào khối lượng thực tế, số lượng thực tế. Do đó hợp đồng theo đơn giá cố định là dựa trên số lượng, khối lượng công việc thực tế nhân với đơn giá cố định theo hợp đồng. Hợp đồng thứ ba, hợp đồng theo đơn giá điều chỉnh. Hợp đồng theo đơn giá điều chỉnh, xin lỗi là có cái điều viết nó chưa chính xác, 64 để xin các anh chị sửa giúp. Hợp đồng theo đơn giá điều chỉnh thì theo nguyên tắc là cái đơn giá và cái khối lượng, số lượng là theo cái khối lượng, số lượng là theo thực tế nhà thầu đã hoàn thành. Thế còn cái đơn giá thì được điều chỉnh trong trường hợp có biến động theo quy định pháp luật. Đấy. Tức là gói thầu theo đơn giá là do có cái thời gian thực hiện dài, có biến động giá
đối với yếu tố đầu vào. Do đó đơn giá và giá hợp đồng được điều chỉnh theo thỏa thuận. Giá hợp đồng ban đầu căn cứ số lượng khối lượng công việc cần thiết với đơn giá cơ sở theo hợp đồng. Đặc biệt là nội dung hợp đồng phải được quy định phương pháp trượt giá, phương pháp tính trượt giá và chi phí dự phòng trượt giá theo quy định. Nhà thầu được thanh toán theo khối lượng số lượng thực tế đã được nghiệm thu và đơn giá để được quy định trong hợp đồng theo đơn giá để được điều chỉnh trong trường hợp biến động. Hợp đồng thứ tư là theo thời gian, thì phạm vi áp dụng là trường hợp khẩn cấp này, thứ hai là sửa chữa bảo trì công trình máy móc thiết bị, hay là thứ ba là dịch vụ tư vấn khi khó xác định được phạm vi và thời gian thực hiện. Thế còn giá hợp đồng được tính trên cơ sở đơn giá, thời gian, mức lương đã được thỏa thuận theo giờ, ngày, tuần hoặc tháng trong hợp đồng và chi phí phát sinh hợp lý có thể bồi hoàn. Đấy. Và đặc biệt việc thanh toán là theo thời gian làm việc thực tế theo mức thù lao tương ứng với chức danh công việc trong hợp đồng. Như vậy là cái hợp đồng theo thời gian trước đây chỉ áp dụng cho tư vấn, thì bây giờ áp dụng khá là rộng. Trường hợp khẩn cấp là 1, sửa chữa bảo trì công trình máy móc là 2, tư vấn là 3. Loại hợp đồng thứ 5 là hợp đồng theo chi phí cộng phí. Đấy. Thì đây là cái hợp đồng áp dụng cho gói thầu chưa đủ cơ sở xác định phạm vi công việc, nhu cầu cần thiết về các yếu tố chi phí đầu vào, các bên thỏa thuận về chi phí quản lý, chi phí chung, lợi nhuận, phương pháp tính theo chi phí trực tiếp. Phương pháp xác định chi phí trực tiếp là căn cứ để tính toán chi phí trực tiếp và các nội dung khác để thực hiện. Nóจะdễ hiểu là hợp đồng theo chi phí cộng phí, có nghĩa là nhà thầu thực hiện xong thì theo một cái bằng một cái khoản phí nào đó, sau đó là sẽ được thanh toán cái khoản phí nhà thầu đã bỏ ra cộng với lại cái lợi ích, cộng với lại cái phần cái lợi nhuận. Đấy, cộng thêm cái phần lợi nhuận cho nhà thầu. Cái loại hợp đồng thứ 6 là hợp đồng theo kết quả đầu ra. Đấy, thì hợp đồng này được áp dụng là theo nguyên tắc là căn cứ kết quả thực hiện hợp đồng được nghiệm thu về chất lượng, số lượng và các yếu tố khác. Đấy, có nghĩa là hợp đồng theo kết quả đầu ra là trên cơ sở cái kết quả đã được nghiệm thu. Đấy, do đó hợp đồng phải nêu rõ cụ thể về số lượng, chất lượng đầu ra, vân vân. Loại hợp đồng thứ 7 là hợp đồng theo tỷ lệ phần trăm. Thì đây là hợp đồng mà chỉ được áp dụng cho gói thầu bảo hiểm công trình, xây dựng đấy, mà giá trị hợp đồng được xác định chính xác trên cơ sở là giá trị công trình thực tế được nghiệm thu. Có nghĩa là chúng ta xác định cái tỷ lệ phần trăm trên cơ sở cái giá trị công trình. Thỉnh thoảng nó được vậy đã mừng. Loại hợp đồng cuối cùng thứ 8 là hợp đồng hỗn hợp. Thì đây là loại hợp đồng mà có nội dung kết hợp các loại hợp đồng đơn lẻ. Có nghĩa là hợp đồng hỗn hợp là hợp đồng là chúng ta áp dụng nhiều loại hợp đồng đơn lẻ với nhau trong cùng một cái hợp đồng. Do đó là khi áp dụng loại hợp đồng này thì phải quy định rõ về phạm vi công việc đối với từng loại hợp đồng. Thế còn việc thanh toán là căn cứ theo các cái hợp đồng đơn lẻ để thanh toán cho nhà thầu. Hồ sơ hợp đồng với nhà thầu tại điều 65 thì chúng ta thấy là cũng như là cái luật cũ thôi. Đấy, hồ sơ hợp đồng cơ bản bao gồm 3 cái tài liệu sau đây: văn bản hợp đồng, thứ hai phụ lục hợp đồng, và thứ ba là quyết định phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu. Ngoài các tài liệu trên ấy, thì có thể bổ sung thêm các cái tài liệu khác vào trong hồ sơ hợp đồng, thí dụ biên bản hoàn thiện hợp đồng, thứ hai là biên bản thương thảo hợp đồng, thứ ba là văn bản thỏa thuận các bên, thứ tư hồ sơ dự thầu, thứ năm hồ sơ mời thầu, vân vân. Vấn đề thứ tư là bảo đảm thực hiện hợp đồng, quy định tại điều 68 của luật. Bảo đảm thực hiện hợp đồng bao gồm các biện pháp như là đặt cọc thư bảo lãnh của tổ chức tín dụng trong nước, chi nhánh ngân hàng nước ngoài được thành lập theo pháp luật Việt Nam. Hay thứ ba là giấy chứng nhận bảo hiểm bảo lãnh của doanh nghiệp bảo hiểm phi nhân thọ trong nước hay là chi nhánh bảo hiểm nước ngoài. Thứ hai là nhà thầu nộp bảo đảm thực hiện hợp đồng trước hoặc cùng thời điểm hợp đồng có hiệu lực, trừ tư vấn, tự thực hiện, tham gia cộng đồng và gói thầu thuộc hạng mức chỉ định thầu. Như vậy là đối với lại cái biện pháp bảo đảm thực hiện hợp đồng ấy, thì chúng ta thấy là trong luật mới này là không áp dụng đối với tư vấn là một, thứ hai là hình thức thực hiện, thứ ba tham gia cộng đồng, và thứ tư là gói thầu thuộc hạng mức chỉ định thầu, tức là gói thầu có giá trong phạm vi chỉ định thầu
cụ thể là tư vấn trong phạm vi 500 triệu đồng, hàng hóa xây lắp trong phạm vi 1 tỷ đồng, và mua sắm thường xuyên trong phạm vi 100 triệu đồng không áp dụng bảo đảm thực hiện hợp đồng. Còn giá trị bảo đảm hợp đồng là từ 2 đến 10% giá hợp đồng. Thế còn về thời gian hiệu lực của bảo đảm thực hiện hợp đồng tính từ khi hợp đồng có hiệu lực cho đến ngày hoàn thành nghĩa vụ theo hợp đồng hoặc chuyển sang nghĩa vụ bảo hành nếu có. Về tịch thu bảo đảm hợp đồng, chúng ta thấy đây có 3 trường hợp. Thứ nhất là từ chối thực hiện hợp đồng khi hợp đồng có hiệu lực. Thứ hai là vi phạm thỏa thuận trong hợp đồng. Thứ ba là thực hiện tiến độ chậm do lỗi của mình gây ra nhưng mà nhà thầu từ chối gia hạn bảo đảm thực hiện hợp đồng. Vấn đề thứ 5, sửa đổi hợp đồng. Vấn đề này được quy định tại điều 70 của luật, điều 106, 107, nghị định 24. Sửa đổi hợp đồng thì chính phủ quy định theo các nguyên tắc sau đây. Thứ nhất là các trường hợp do các bên thỏa thuận theo hợp đồng. Thứ hai là trường hợp hoàn cảnh thực hiện hợp đồng có thay đổi cơ bản theo pháp luật dân sự. Thứ ba là theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền làm ảnh hưởng đến hợp đồng không do lỗi của chủ đầu tư. Thứ hai là nội dung sửa đổi hợp đồng bao gồm: một là khối lượng, tiến độ, giá áp dụng tùy chọn mua thêm và các nội dung khác đã được thỏa thuận trong hợp đồng. Thứ hai là đối với sửa đổi về tiến độ, khối lượng, giá thì chỉ áp dụng trong thời gian thực hiện gói thầu ghi trong hợp đồng, trừ tùy chọn mua thêm. Vấn đề thứ ba là việc điều chỉnh các mốc thời gian thực hiện hợp đồng trong các trường hợp như sau. Thứ nhất là bất khả kháng hoặc phát sinh các điều kiện bất lợi cản trở nhà thầu thực hiện hợp đồng mà không liên quan các bên trong hợp đồng. Thứ hai là thay đổi điều chỉnh dự án, phạm vi công việc cung cấp, thiết kế, giải pháp thi công, chủ đạo, biện pháp cung cấp do yêu cầu khách quan ảnh hưởng tiến độ. Thứ ba là một hoặc các bên đề xuất sáng kiến cải tiến thực hiện hợp đồng mà cần thay đổi tiến độ nhằm mang lại lợi ích cao hơn cho chủ đầu tư. Thứ tư là việc bàn giao mặt bằng không đúng thỏa thuận hợp đồng, tạm dừng hợp đồng do lỗi của chủ đầu tư ảnh hưởng đến tiến độ không do lỗi nhà thầu. Và cuối cùng là tạm dừng công việc theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền không do lỗi chủ đầu tư cũng như nhà thầu. Vấn đề thứ tư là khi sửa đổi hợp đồng làm thay đổi thời gian hoặc vượt giá gói thầu thì phải được người có thẩm quyền cho phép. Đấy. Với nguyên tắc là giá hợp đồng hoặc tổng giá hợp đồng sau điều chỉnh không được vượt tổng mức đầu tư hoặc dự toán mua sắm đã duyệt. Các trường hợp sau đây không phải ký văn bản sửa đổi hợp đồng do thay đổi giá hoặc khối lượng. Một là không vượt giá gói thầu hoặc dự toán đã duyệt. Không vượt giá gói thầu, không vượt dự toán đã duyệt thì không cần phải ký văn bản sửa đổi hợp đồng. Thứ hai là không vượt thời gian thực hiện gói thầu ghi trong hợp đồng. Thứ ba là phương pháp, công thức, hạng mục và các nội dung điều chỉnh được quy định trong hợp đồng thì không cần phải ký cái văn bản sửa đổi hợp đồng. Vấn đề thứ 6 là điều kiện sửa đổi hợp đồng. Sửa đổi hợp đồng là việc chủ đầu tư và nhà thầu thống nhất sửa đổi, bổ sung nội dung so với hợp đồng đã ký. Các trường hợp sửa đổi hợp đồng như sau. Thứ nhất là thay đổi về chính sách, về pháp luật làm ảnh hưởng đến hợp đồng. Như thứ hai là bất khả kháng. Thứ ba thay đổi phương thức vận chuyển nơi giao hàng dịch vụ. Thứ tư bổ sung khối lượng. Thứ năm là thay đổi thiết kế được duyệt. Thứ sáu có sáng kiến cải tiến đề xuất. Và thứ bảy thay đổi tiến độ hợp đồng theo khoản 3 điều 70 của luật. Thứ ba là trường hợp chỉ số giá biến động theo hướng dẫn của Bộ Xây dựng thì sửa đổi theo luật xây dựng. Nguyên tắc thứ tư là gói thầu mua sắm hàng hóa dịch vụ phi tư vấn thuộc dự toán mua sắm thì theo hợp đồng đơn giá quy định và điều chỉnh việc gia hạn thời gian do người có thẩm quyền quyết định nhưng trong phạm vi 6 tháng. Đấy. Và cuối cùng là các cái trường hợp thay đổi giá hợp đồng, khối lượng và các nội dung khác quy định trong hợp đồng mà không phải sửa đổi hợp đồng thì không phải ký kết văn bản sửa đổi hợp đồng. Vấn đề thứ bảy là điều chỉnh giá hợp đồng do lạm phát, giảm phát quy định tại điều 107 nghị định 24. Thứ nhất là việc điều chỉnh trượt giá hợp đồng phải quy định trong hồ sơ mời thầu yêu cầu. Thứ hai là trượt giá hợp đồng được xác định theo phương thức sau. Phương pháp Đây là bù phần của trừ trực em thì tiếp. em làm chứ. Thứ hai là phương pháp điều chỉnh bằng công thức điều chỉnh theo chỉ số giá. Đây là có hai Còn phương nếu pháp không thì bù là trừ của hoặc chị. là bằng công thức. Vấn đề thứ 8, đồng tiền và hình thức thanh toán thì cái này nó cũng chỉ là liên quan tới cái quy định chung thôi. Cái đồng tiền này chúng ta nếu đấu thầu trong nước đồng tiền Việt Nam, nhưng mà đấu thầu quốc tế theo các đồng tiền như đã trình bày. Hình thức thanh toán cũng vậy, tiền mặt, chuyển khoản vân vân. Vấn đề thứ 9 là tạm ứng hợp đồng. Hợp đồng phải quy định về mức tạm ứng, thời điểm tạm ứng, bảo lãnh tạm ứng, thu hồi tạm ứng, trách nhiệm các bên. Thì cái này giống như luật cũ thôi, tức là nhà thầu nhận tạm ứng thì phải nộp bảo lãnh tạm ứng. Vấn đề thứ 6, thanh toán thanh lý hợp đồng.
quy định tại điều 111 đến 113. Trước hết là vấn đề thanh toán hợp đồng. Nguyên tắc thanh toán hợp đồng thì giá hợp đồng và các điều khoản về thanh toán trong hợp đồng là căn cứ pháp lý cho nhà thầu, căn cứ pháp lý để thanh toán cho nhà thầu. Tức là tất cả những cái điều khoản về thanh toán là cơ sở pháp lý để thanh toán cho nhà thầu. Nguyên tắc thứ hai là việc thanh toán không căn cứ theo dự toán định mức đơn giá hóa đơn đối với các yếu tố đầu vào. Thứ ba là hợp đồng hoạt động thanh toán theo từng loại hợp đồng đơn lẻ. Thứ hai là thanh toán hợp đồng trọn gói thì việc thanh toán căn cứ theo tỷ lệ phần trăm giá trị hợp đồng hoặc giá trị công trình, hạng mục công trình, khối lượng công việc. Thứ hai là thanh toán thì không yêu cầu xác nhận khối lượng hoàn thành chi tiết, nó là trọn gói. Thứ ba là thanh toán hợp đồng theo đơn giá cố định là giá trị thanh toán bằng đơn giá cố định nhân với khối lượng số lượng thực tế mà nhà thầu đã thực hiện. Thứ tư là thanh toán theo hợp đồng đơn giá điều chỉnh thì giá trị thanh toán hợp đồng bằng đơn giá đã được điều chỉnh nhân với khối lượng số lượng thực tế nhà thầu đã thực hiện. Trường hợp điều chỉnh trượt giá thì giá trị thanh toán theo quy định của hợp đồng để điều chỉnh trượt giá. Đấy. Vấn đề thứ năm là thanh toán hợp đồng theo thời gian thì mức thù lao cho chuyên gia thì căn cứ theo mức lương chuyên gia nhân với thời gian thực tế. Thứ hai là chi phí khác, tức là chi phí ngoài lương rồi chi phí công việc khác. Ví dụ như là chi phí ngoài lương chẳng hạn như là đi hiện trường chẳng hạn, hoặc là các chi phí quản lý. Tiếp theo là thanh toán hợp đồng theo tỷ lệ phần trăm thì giá trị thanh toán bằng tỷ lệ phần trăm ghi trong hợp đồng nhân với giá trị công trình đã được nghiệm thu. Vấn đề tiếp theo là thanh toán hợp đồng theo kết quả đầu ra. Thanh toán hợp đồng theo kết quả đầu ra thì giá trị thanh toán theo giá trị thực tế đã được nghiệm thu cộng hoặc trừ với mức tăng giá hoặc là mức giảm trừ thanh toán căn cứ theo kết quả đầu ra. Tức là căn cứ giá trị thanh toán là căn cứ theo thực tế được nghiệm thu, giá trị thực tế được nghiệm thu. Cái nội dung tiếp theo là thanh toán theo hợp đồng theo phí cộng phí đấy thì giá trị thanh toán là theo chi phí thực tế nhà thầu đã bỏ ra cộng với mức lợi nhuận hợp lý được quy định trong hợp đồng. Vấn đề thứ hai là thanh lý hợp đồng. Hợp đồng được thanh lý trong các trường hợp sau đây. Thứ nhất là các bên hoàn thành nghĩa vụ theo hợp đồng đã ký thì phải thanh lý. Thứ hai là hợp đồng bị chấm dứt theo quy định pháp luật. Thứ hai là về thực hiện thanh lý hợp đồng thì theo các cái cách sau đây. Một là các bên có thể thỏa thuận hợp đồng tự động hết hiệu lực khi hoàn thành nghĩa vụ theo hợp đồng. Và thứ hai là ký kết biên bản thanh lý hợp đồng. Biên bản thanh lý hợp đồng có thể lập riêng hoặc như là một phần của biên bản nghiệm thu cuối cùng của biên bản thống nhất chấm dứt hợp đồng. Tức là cái việc thanh lý hợp đồng có thể lập thành một cái biên bản thanh lý hợp đồng riêng hoặc như là một cái điều khoản của biên bản nghiệm thu cuối cùng hoặc là biên bản thống nhất chấm dứt hợp đồng. Về thời hạn thanh lý là trong vòng 45 ngày hoặc là 90 ngày, tức là trong trường hợp phức tạp quy mô lớn thì là cho phép 90 ngày. Và thì đấy là một số cái nội dung liên quan đến cái chuyên đề hợp đồng. Tôi trình bày một số cái tình huống. Tình huống ở đây như sau: nhà thầu A trúng thầu gói thầu mua sắm hàng hóa và đã ký hợp đồng với chủ đầu tư với giá là 100 tỷ đồng. Trong quá trình thực hiện hợp đồng, nhà sản xuất thông báo hạng mục thiết bị chính của gói thầu nói trên đã bị ngưng sản xuất. Do đó để xử lý tình huống này thì chủ đầu tư yêu cầu nhà thầu thay thế bằng thiết bị của nhà sản xuất khác đảm bảo đúng yêu cầu tương đương hoặc cao hơn về chất lượng và không thay đổi giá hợp đồng đã ký. Câu hỏi là chủ đầu tư xử lý tình huống này như trên có phù hợp không? Thì đây là cái tình huống mà nó nằm trong quá trình thực hiện hợp đồng, đúng không? Thì với tình huống này thì rất dễ cũng lại có những quan điểm giải quyết khác nhau. Thì có thể có cách giải quyết như chủ đầu tư đấy, người ta đề xuất ở đây là cho phép nhà thầu đi tìm cái nhà sản xuất khác để cung cấp cái thiết bị thay thế cái nhà sản xuất thông báo hết hàng. Thì đó là một cách. Nhưng mà rõ ràng cách này thì nó không phù hợp. Cách này không phù hợp vì cái trách nhiệm của bên mời thầu của chủ tư là phải xác định một cái nhà sản xuất khác chứ không phải là giao nhà thầu đi tìm. Do đó cách giải quyết thứ hai là gì? Là trong trường hợp này có thể kết luận là nhà thầu không còn khả năng thực hiện được hợp đồng này nữa vì không có cái thiết bị chính nữa. Các cái hạng mục quan trọng nhất không có nghĩa nhà thầu không đủ khả năng tiếp tục thực hiện gói thầu này nữa. Và do đó chủ đầu tư đề xuất với người thẩm quyền là chấm dứt hợp đồng với nhà thầu này để
xác định một nhà thầu khác thay thế, có thể nhà thầu xếp thứ hai để thực hiện cái hợp đồng này. Như vậy là cái cách giải quyết trong trường hợp thứ hai có thể là hợp lý hơn, thay vì cho giao nhà thầu đi tìm nhà sản xuất. Vì chúng ta đều biết là khi mà đánh giá một nhà thầu thì nó đánh giá liên quan cả những cái thiết bị. Đấy, liên quan cái đây là gói thầu mua sắm hàng hóa nhưng nó liên quan đến cái thiết bị mà lại là thiết bị chính, cho nên cái việc này là việc của chủ đầu tư, của bên mời thầu, chứ không phải việc của nhà thầu tự đi tìm. Nên cách giải quyết thứ hai hợp lý hơn là phải chấm dứt hợp đồng với nhà thầu này do không đủ năng lực, không còn khả năng thực hiện được nữa, để chọn nhà thầu khác, có thể chọn nhà thầu thứ hai. Tôi chuyển sang chuyên đề 10, quản lý hoạt động đấu thầu, quy định tại các cái điều 73 trên 6 của luật đấu thầu. Thì cái chuyên đề này có 11 nội dung, chắc là trình bày một số nội dung chính. Trước hết là trách nhiệm các bên trong đấu thầu quy định tại các cái điều 77 đến 82, thì chúng ta thấy đây là có tới 6 chủ thể, từ người thẩm quyền, chủ đầu tư, bên mời thầu, tổ chuyên gia, tổ thẩm định, nhà thầu. Thì có lẽ cái này nó rất rõ trong luật rồi. Về nội dung quản lý nhà nước về đấu thầu đó, thì có quy định về cái nội dung quản lý nhà nước đấu thầu, bao gồm ban hành, tổ chức thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật đấu thầu, là tổng kết đánh giá báo cáo tình hình, quản lý hệ thống thông tin có dữ liệu về đấu thầu trên phạm vi cả nước, giám sát, kiểm tra, thanh tra, đào tạo bồi dưỡng kiến thức nghiệp về đấu thầu hoặc hợp tác quốc tế về đấu thầu. Thế còn trách nhiệm quản lý nhà nước về đấu thầu thì đây ghi rõ tại điều 84, đấy là chính phủ thống nhất quản lý nhà nước về hoạt động đấu thầu trên phạm vi cả nước. Thế còn Bộ Kế hoạch Đầu tư là cơ quan đầu mối giúp chính phủ quản lý hoạt động đấu thầu. Thế còn các cái bộ ngành khác, ủy ban nhân dân cấp tỉnh ấy, các cấp ấy, thì thực hiện quản lý nhà nước về hoạt động đấu thầu trong phạm vi quản lý của mình, rồi tổ chức bồi dưỡng kiến thức nghiệp vụ về đấu thầu cho cán bộ công chức viên chức, kiểm tra, thanh tra, giải quyết kiến nghị, vân vân. Vấn đề thanh tra kiểm tra thì chúng ta thấy đây là có 3 cái yêu cầu theo luật, là thanh tra này, kiểm tra và giám sát. Thanh tra là thanh tra hoạt động đấu thầu đối với tổ chức cá nhân theo luật đấu thầu. Thế còn tổ chức hoạt động thanh tra là theo pháp luật về thanh tra. Còn kiểm tra hoạt động đấu thầu được kiểm tra theo kế hoạch hoặc là đột xuất, như là kiểm tra ban hành văn bản hướng dẫn này, chỉ đạo thực hiện công tác đấu thầu, trình thẩm định phê duyệt, vân vân. Thế còn giám sát hoạt động đấu thầu đấy thì chúng ta thấy là có những cái giám sát của người có thẩm quyền đối với chủ tư, đối với nhà thầu, giám sát cộng đồng của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các cấp chủ trì, rồi thì cơ quan quản lý nhà nước về đấu thầu, rồi là giám sát của cơ quan quản lý nhà nước đấu thầu, bộ ngành địa phương, rồi giám sát của người có thẩm quyền, rồi rồi thuộc phạm vi quản lý. Rồi nội dung giám sát hoạt động đấu thầu bao gồm giám sát về việc quá trình là tổ chức mời sơ tuyển này, mời thầu này. Đấy. Rồi thì lập hồ sơ yêu cầu, đánh giá hồ sơ, vân vân. Rồi về trình tự thủ tục giám sát của người thẩm quyền, một là chuẩn bị giám sát, hai là thực hiện giám sát, và thứ ba là báo cáo kết quả giám sát. Về các cái đơn vị thẩm định trong đấu thầu đấy thì chúng ta thấy ở đây là có quy định cụ thể tại điều 126 Nghị định 24 như sau. Thứ nhất là giúp Thủ tướng Chính phủ là Bộ Kế hoạch Đầu tư là cơ quan thẩm định về kế hoạch tổng thể lựa chọn nhà thầu hoặc kế hoạch lựa chọn nhà thầu thuộc thẩm quyền quyết định của Thủ tướng Chính phủ. Thứ hai là thẩm định về phương án lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt mà do Thủ tướng Chính phủ quyết định. Thứ hai là thẩm định cách lựa chọn nhà thầu đối với các dự án đầu tư, thì trong đó có quy định là giúp cấp tỉnh là sở kế đầu tư, còn giúp bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan khác ở trung ương là người đứng đầu ờ, hoặc là người đứng đầu ở các cái doanh nghiệp nhà nước là giao cho cái cơ quan tổ chức liên quan được giao. Thế còn giúp chủ tịch cấp huyện, cấp xã, cơ quan khác địa phương thì do cái cơ quan chuyên môn được giao thực hiện. Thế còn đối với dự án đầu tư đấy mà có áp dụng kế hoạch tổng thể lựa chọn nhà thầu thì chủ đầu tư sẽ giao cho tổ chức cá nhân thực hiện công tác thẩm định. Còn đối với dự toán mua sắm thì cơ quan, tổ chức, bộ phận được người có thẩm quyền giao nhiệm vụ thẩm định. Đấy, tức là đối với dự toán mua sắm ấy, dự mua sắm tài sản của cơ quan, tổ chức, nhà nước ấy, thì cái cơ quan, bộ phận nào đó được giao nhiệm vụ làm công tác thẩm định. Đối với chủ đầu tư thì chịu trách nhiệm thẩm định các nội dung như là hồ sơ mời quan tâm, hồ sơ mời sơ tuyển, hồ sơ mời thầu, hồ sơ yêu cầu, kết quả mời quan tâm, kết quả mời sơ tuyển, danh sách nhà thầu đạt yêu cầu kỹ thuật và kết quả lựa chọn nhà thầu.
là chủ tư chịu trách nhiệm tổ chức, giao cho ai là quyền chủ đầu tư quyết định. Và cuối cùng là trường hợp tổ chức cá nhân được giao thẩm định mà không đủ năng lực thì lựa chọn tổ chức tư vấn để thẩm định. Đấy. Được cho phép kể cả thẩm định trong đấu thầu, lập hồ sơ mời thầu cũng vậy, lập các cái hồ sơ trong đấu thầu cũng vậy. Nếu như không đủ năng lực, không đủ cán bộ, không đủ kinh nghiệm nữa, thì có thể thuê tư vấn. Thì trong thẩm định cũng theo tinh thần như vậy. Về xử lý vi phạm pháp luật trong đấu thầu, hình thức xử phạt thì cái này vẫn theo như là luật cũ thôi, bao gồm kỷ luật này, xử phạt hành chính này, truy cứu nhiệm hình sự, bồi thường thiệt hại và cấm tham gia hoạt động đấu thầu. Thời gian cấm tham gia hoạt động thầu do vi phạm các cái hành vi bị cấm, 9 nhóm hành vi bị cấm, thì cái mức thấp nhất là 6 tháng và nhiều nhất tới 5 năm. Còn thẩm quyền cấm tham gia hoạt động đấu thầu thì theo nguyên tắc sau: người có thẩm quyền chỉ cấm trong phạm vi quản lý của mình, còn bộ trưởng, chủ tịch tỉnh cấm trong phạm vi quản lý của bộ ngành địa phương. Trường hợp cấm trên phạm vi cả nước là do bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư quyết định. Vấn đề giải quyết kiến nghị trong đấu thầu thì cái này chỉ liên quan tới nhà thầu. Nhà thầu mà có những cái thấy cái quyền lợi của mình bị ảnh hưởng, bị xâm phạm, có quyền thắc mắc, có quyền kiến nghị nhưng phải làm đơn. Thì cái việc giải quyết kiến nghị thì theo hai cấp. Trước hết là nhà thầu phải gửi đơn đến chủ đầu tư, chủ đầu tư không giải quyết được thì mới đến người có thẩm quyền, theo trình tự hai cấp là như vậy. Vấn đề xử lý tình huống trong đấu thầu quy định tại điều 88 của luật. Trước hết là về nguyên tắc xử lý tình huống trong đấu thầu thì tình huống mà phát sinh ngoài quy định của pháp luật đấu thầu đó, thì chủ đầu tư quyết định và chịu trách nhiệm xử lý tình huống theo nguyên tắc cạnh tranh, công bằng, minh bạch, hiệu quả kinh tế và trách nhiệm giải trình. Về thẩm quyền xử lý tình huống, đối với lựa chọn nhà thầu thì chủ đầu tư là người chịu trách nhiệm giải quyết tình huống trong đấu thầu. Trường hợp phức tạp, tức là nhạy cảm ấy, thì cần xin ý kiến của người thẩm quyền trước khi quyết định. Thế còn đối với lựa chọn nhà đầu tư thì người có thẩm quyền là cái cấp giải quyết tình huống trong đấu thầu. Tại điều 131 của Nghị định 24 á, thì chính phủ có đưa ra đây là tất cả là đi 28 cái tình huống trong đấu thầu. Như vậy so với lại cái Nghị định 63 hướng dẫn luật đấu thầu cũ đó, thì cái số tình huống nêu ra đây là tăng gấp 2 lần. Thì cái Nghị định 63 chỉ đưa ra 14 tình huống thường gặp, nhưng mà Nghị định mới, Nghị định 24 là đưa ra tới 28 tình huống thường gặp. Nghĩa là khi mà chính phủ đã quy định những cái tình huống và cách giải quyết tình huống, mà nếu trong thực tế xảy ra tương tự như vậy thì chúng ta phải giải quyết theo cách giải quyết của chính phủ. Thế còn ngoài 28 tình huống quy định tại điều 131 này đấy, mà trong thực tế xảy ra đấy, thì chủ đầu tư có quyền quyết định, miễn là làm sao là đảm bảo 5 nguyên tắc: thứ nhất là cạnh tranh, thứ hai là công bằng, thứ ba là minh bạch, thứ tư hiệu quả kinh tế, và thứ năm là trách nhiệm giải trình. Còn chủ tư là chịu trách nhiệm quyết định, trừ trường hợp phức tạp thì nên xin ý kiến của người có thẩm quyền trước khi quyết định. Thì xin phép trình bày qua 28 tình huống. Thứ nhất, trường hợp có lý do cần điều chỉnh giá nội dung gói thầu thì chúng ta phải điều chỉnh quyết lựa chọn nhà thầu trước khi đóng thầu. Tức là phải điều chỉnh lại, thì cụ thể đây là giá gói thầu trước khi đóng thầu, trừ các cái tình huống tại khoản 28 điều 131. Tình huống số 2 là trường hợp mà giá dự toán lập sau duyệt sau thấp hơn giá gói thầu thì chúng ta lấy dự toán làm căn cứ. Ngược lại, nếu dự toán này lớn hơn giá gói thầu trước đó là duyệt nhưng không dẫn tới làm vượt tổng mức đầu tư thì chúng ta vẫn lấy dự toán. Tóm lại, dự toán mà lập sau duyệt sau khi có giá gói thầu được duyệt theo kế hoạch lựa chọn nhà thầu đã phê duyệt đấy, thì chúng ta đều lấy dự toán làm căn cứ với điều kiện là không dẫn tới làm vượt tổng mức đầu tư. Tình huống số 3 là trường hợp ít hơn 3 nhà thầu được đáp ứng yêu cầu về lựa chọn danh sách ngắn thì có hai cách để thực hiện. Một là tiến hành lựa chọn bổ sung, và thứ hai là phát hành hồ sơ cho nhà thầu luôn, không cần phải lựa chọn bổ sung mặc dù có một hay hai nhà thầu. Tình huống số 4 là trường hợp tại thời điểm đóng thầu không có nhà thầu nào tham gia, tức là đến thời điểm đóng thầu không có nhà thầu nào tham gia cả, thì có hai cách giải quyết. Cái này thì vẫn như là cái luật cái Nghị định 63 thôi. Thứ nhất là gì? Hủy thông báo mời quan tâm, mời sơ tuyển, mời thầu để mời thầu lại. Cách thứ hai là gia hạn thời điểm đóng thầu thêm 10 ngày.
tức là tối thiểu 10 ngày. Gói thầu quy mô nhỏ thì 5 ngày. Lưu ý tôi viết chưa chính xác là 5 ngày. Xin lỗi là cái ngày ở đây là ngày thông thường đấy, ngày thông thường, vì đây là cái thời gian lúc này là liên quan đến gia hạn. Nội dung thứ năm, tình huống thứ năm là trường hợp chỉ có một hai nhà thầu nộp hồ sơ quan tâm hồ sơ dự sơ tuyển dự thầu đấy, thì trong vòng 4 giờ phải giải quyết. Một là kéo dài thời hạn đóng thầu, và thứ hai là cho phép mở đánh giá bình thường. Cái này vẫn dựa theo cái nghị định cũ. Tình huống số 6, trường hợp gia hạn thời điểm đóng thầu và hủy thầu quy định tại khoản 1 điều 17 thì không phải điều chỉnh thời gian nữa. Tức là trong trường hợp là gia hạn thời điểm đóng thầu thì không cần điều chỉnh kế hoạch, không cần điều chỉnh thời gian trong cái lựa chọn nhà thầu, không cần thiết. Nội dung thứ 7 là trường hợp nhà thầu xếp thứ nhất có giá dự thầu vượt giá gói thầu và ít nhất có một nhà thầu không vượt giá gói thầu, thì đàm phán về giá với nhà thầu thì chúng ta đàm phán với nhà thầu thứ nhất đó. Cái này viết thiếu đúng không? Thì đàm phán với nhà thầu thứ nhất đó, nếu không thành thì mời nhà thầu tiếp theo. Chúng ta đã nghiên cứu cái tình huống đúng không? Cái tình huống là xảy ra là cái nhà thầu mà xếp thứ nhất nhưng vì có giá lại vượt giá gói thầu, do đó chúng ta phải đàm phán để ép nhà thầu nó giảm giá. Vậy là cái tình huống này là trong cái nghị định 63 cũng có tình huống như vậy thôi. Tình huống số 8 là trường hợp giá dự thầu của các nhà thầu trong danh sách xếp hạng đấy, lớn hơn giá gói thầu. Đúng không? Tức là cái tình huống ở đây là giá của tất cả nhà thầu trong danh sách xếp hạng đấy, danh sách xếp hạng mà tất cả đều lớn, đều vượt giá gói thầu hay vượt dự toán, thì có ba cách giải quyết. Cái này thì vẫn như luật cũ, thì vẫn như nghị định cũ thôi. Một là cho phép chào lại giá, thứ hai là vừa cho phép chào lại giá là xem xét lại cái giá gói thầu hoặc hồ sơ mời thầu, tức là nói cho dễ hiểu là điều chỉnh lại cái giá gói thầu. Và cách thứ ba là mời chào giá trực tuyến theo quy trình rút gọn. Đấy. Và cách thứ tư là mời nhà thầu xếp thứ nhất vào đàm phán. Đấy, như vậy có 4 cách giải quyết cái tình huống mà tất cả nhà thầu có giá vượt giá gói thầu đã duyệt. Tình huống số 9 là đối với thầu mua sắm hàng hóa quy định tại khoản 2 điều 92 2024, thì nhà thầu xếp thứ nhất có đơn giá của một hoặc nhiều mặt hàng vượt tiêu chuẩn định mức và giá trúng thầu không vượt giá gói thầu, thì có hai cách giải quyết. Thứ nhất là đàm phán với nhà thầu thứ nhất, về cái mặt hàng vượt tiêu chuẩn định mức, và thứ hai là cho phép tất cả nhà thầu đạt kỹ thuật chào lại giá dự thầu. Tức là trong trường hợp mà nhà thầu xếp thứ nhất mà có đơn giá của một hoặc nhiều mặt hàng vượt tiêu chuẩn thì chúng ta làm theo cách đó. Đấy. Một là đàm phán với nhà thầu xếp nhất, hoặc cách thứ hai cho tất cả chào lại giá. Tình huống số 10 là đối với gói thầu chia phần, thì trường hợp một hoặc nhiều phần không có nhà thầu tham gia hoặc không đáp ứng thì chủ đầu tư báo cáo tách thành gói thầu riêng biệt. Chúng ta đã có một cái ví dụ như vậy. Thứ hai là trường hợp một nhà thầu trúng thầu tất cả các phần thì có một hợp đồng. Tức là nhà thầu nào mà trúng tất cả các phần thì chúng ta chỉ có một hợp đồng thôi. Nhiều nhà thầu trúng thầu các phần khác nhau thì có nhiều hợp đồng. Thứ ba là trường hợp tất cả nhà thầu có giá nhà thầu vượt giá trị ước tính của phần đó, làm vượt giá gói thầu, hoặc là nhà thầu xếp thứ nhất ở một hoặc nhiều phần làm vượt giá gói thầu thì xử lý theo khoản 78 điều 131 Nghị định 24. Tức là trong trường hợp có giá của nhà thầu vượt ước tính của cái phần đó thì chúng ta giải quyết theo các cái khoản 78 điều 131. Tình huống số 11, trường hợp hồ sơ dự thầu có giá dự thầu khác trường hợp hồ sơ dự thầu có giá dự thầu thấp khác thường, hoặc có thầu xây lắp có giá dự thầu dưới 70% so với giá dự thầu. Tất nhiên là rất hiếm trường hợp như vậy. Thì giải quyết theo các cái cách sau đây. Cách thứ nhất, yêu cầu giải thích và nếu giải thích của nhà thầu không rõ thì được coi là sai lệch khi đánh giá. Yêu cầu giải thích còn rõ thì chúng ta chấp nhận, không rõ thì coi là một loại sai lệch. Cách thứ hai là quy định về bảo đảm, tức là quy định về bảo đảm thì hợp đồng lớn hơn 10% nhưng trong phạm vi 3% so với giá hợp đồng, và phải được người có thẩm quyền chấp nhận. Tức là cái tình huống mà nhà thầu có giá thấp khác thường hoặc gói thầu xây lắp có giá dự thầu dưới 7% thì phải giải quyết
Một là yêu cầu giải thích, nếu giải thích không rõ được coi là sai lệch. Và thứ hai là tăng cái giá trị bảo lãnh thuê hợp đồng lên hơn 10% nhưng trong phạm vi 30% so với giá hợp đồng và phải được cấp trên đồng ý. Tình huống số 12 là đối với thầu xây lắp hỗn hợp áp dụng đấu thầu quốc tế, nhà thầu xếp thứ nhất có hồ sơ dự thầu không cân bằng. Đây là gói thầu xây lắp hỗn hợp áp dụng đấu thầu quốc tế, nhà thầu xếp có hồ sơ dự thầu không cân bằng. Thì một là yêu cầu nhà thầu làm rõ bằng văn bản, nếu giải thích không rõ thì bị loại. Thứ hai là quy định về bảo đảm thực hiện hợp đồng là phải lớn hơn 10% nhưng ờ, trong phạm vi 3% và phải được người thẩm quyền cho phép. Tức là cái gói thầu xây lắp, gói thầu hỗn hợp áp dụng đấu thầu quốc tế, nhà thầu xếp thứ nhất mà lại có hồ sơ thầu không cân bằng thì ờ, phải yêu cầu giải thích. Nếu không giải thích, không có căn cứ thì là bị loại. Và trường hợp khác nữa là chúng ta phải quy định cái bảo lãnh hợp đồng trên 10% nhưng mà trong phạm vi 3% so với giá hợp đồng. Tình huống số 13 là trường hợp hồ sơ mời thầu quy định nhà thầu được đề xuất biện pháp thi công khác thì chúng ta không hiệu chỉnh phần sai lệch đối với phần khối lượng sai khác. Nếu có, tức là trong trường hợp nhà thầu mà có biện pháp thi công khác nó năng suất cao hơn thì sẽ dẫn tới là cái khối lượng nó sẽ khác với lại hồ sơ mời thầu. Và như vậy thì chính phủ quy định ở đây là không hiệu chỉnh sai lệch. Coi như đó là chấp nhận cái sáng kiến, cái đề xuất của nhà thầu. Tình huống 14 là trường hợp trong quá trình tham gia dự thầu nhưng bị sáp nhập thì nhà thầu sau khi sáp nhập vẫn được tiếp tục tham gia dự thầu và vẫn được thừa hưởng cái năng lực kinh nghiệm của nhà thầu đã sáp nhập. Đấy. Cái này vẫn trong cái luật cũ thôi, nghị định cũ. Nội dung thứ 15 là trường hợp chi nhánh xí nghiệp văn phòng đại diện được tách ra khỏi pháp nhân thì nhà thầu tiếp tục được kế thừa cái năng lực kinh nghiệm của các đơn vị này. Đấy, vẫn được kế thừa những cái năng lực kinh nghiệm của các chi nhánh xí nghiệp văn phòng đại diện đó. Tình huống số 16 là trường hợp áp dụng thương thảo hợp đồng thì nhà thầu xếp thứ nhất không tiến hành thương thảo hợp đồng, không ký biên bản thương thảo hoặc thương thảo không thành thì chủ đầu tư mời nhà thầu tiếp theo vào thương thảo. Nếu thương thảo với nhà thầu tiếp theo không thành thì hủy thầu. Tức là trong trường hợp mà áp dụng thương thảo hợp đồng, thương thảo nhà thầu thứ nhất không thành hoặc không ký thì thương thảo nhà thầu tiếp theo, và không thành thì hủy thầu. Tình huống 17 trường hợp giá đề nghị trúng thầu thấp dưới 50% so với lại giá gói thầu thì chủ đầu tư yêu cầu nhà thầu làm rõ về cấu thành chi phí như là về biện pháp thi công, quy trình sản xuất hoặc cung cấp dịch vụ. Thứ hai là giải pháp kinh tế hoặc các cái lợi thế đặc biệt. Thứ ba là nguồn gốc của hàng hóa dịch vụ. Ờ, nguồn gốc của hàng hóa dịch vụ và nhà thầu nếu đáp ứng thì vẫn được chấp nhận trúng thầu. Đấy. Trường hợp đề phòng rủi ro thì quy định bảo đảm thực hiện hợp đồng là lớn hơn 10% nhưng trong phạm vi 3% so với giá hợp đồng. Tình huống số 18 là trường hợp sau khi đánh giá có nhiều nhà thầu có kết quả đánh giá ngang nhau thì giải quyết như sau. Tức là trong trường hợp mà sau khi đánh giá có nhiều nhà thầu có kết quả đánh giá ngang nhau. Một là trao thầu cho doanh nghiệp nhỏ và vừa do phụ nữ làm chủ theo pháp luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa. Thứ hai là trao thầu cho nhà thầu có điểm cao hơn, có điểm kỹ thuật cao hơn theo phương pháp giá thấp nhất, hoặc là chọn nhà thầu có giá đề nghị trúng thầu thấp hơn theo phương pháp giá đánh giá hoặc kỹ thuật cộng với giá. Thứ ba là trao thầu cho nhà thầu có trụ sở chính ở địa phương nơi triển khai gói thầu. Thứ tư là trao thầu cho nhà thầu sử dụng lao động là thương binh khuyết tật từ 25% trở lên. Thứ năm là trao thầu cho nhà thầu sử dụng lao động là dân tộc thiểu số từ 25% trở lên. Thứ sáu, trao thầu cho nhà thầu sử dụng lao động nữ giới từ 25% trở lên. Thứ bảy là cho phép nhà thầu chào lại giá thì chọn nhà thầu có giá thấp nhất. Và cuối cùng là mời các nhà thầu chào lại giá trực tuyến theo quy trình yêu cầu. Tức là có 8 cách giải quyết trong trường hợp mà tình huống xảy ra là các nhà thầu có giá ngang nhau.
Tình huống số 19 là trường hợp nhà thầu trúng thầu không hoàn thiện ký kết hợp đồng hoặc tại thời điểm ký kết hợp đồng nhà thầu không còn đáp ứng yêu cầu về năng lực, kỹ thuật và tài chính. Thì một là mời nhà thầu xếp hạng tiếp theo và thương thảo hợp đồng, và thứ hai là hủy thầu theo quy định tại khoản 1 điều 17 của luật. Tình huống số 20, trường hợp trong quá trình thực hiện hợp đồng người có thẩm quyền không công nhận kết quả lựa chọn nhà thầu do vi phạm. Đấy. Thì một là tịch thu bảo đảm thực hiện hợp đồng và thu hồi tạm ứng nếu có. Thứ hai là thanh toán phần việc nhà thầu đã thực hiện. Thứ ba là chấm dứt hợp đồng với nhà thầu. Thứ tư là đăng tải thông tin nhà thầu vi phạm trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Thứ năm là chỉ định nhà thầu xếp thứ hai. Nếu nhà thầu xếp thứ hai không chấp nhận thì chỉ định nhà thầu khác hoặc tách thành gói thầu mới để tổ chức lựa chọn nhà thầu. Tình huống số 21, trường hợp quá trình thực hiện hợp đồng người có thẩm quyền không công nhận kết quả lựa chọn nhà thầu do chủ đầu tư, bên thầu, tổ chuyên gia, tổ đấu thầu, xin lỗi là tổ thẩm định vi phạm, thì giải quyết như sau. Một là yêu cầu chủ đầu tư thu hồi tạm ứng nếu có và chấm dứt hợp đồng với nhà thầu. Nhà thầu được hoàn trả bảo đảm thực hiện hợp đồng và đền bù chi phí liên quan. Thế là vì chủ đầu tư, bên thầu vi phạm. Thứ hai là phần công việc chưa thực hiện được thì tách thành gói thầu mới. Thứ ba là trường hợp gói thầu đã thực hiện xong lớn hơn 70%. Nếu xử lý theo hai cách trên không hiệu quả kinh tế thì người thẩm quyền xem xét cho phép nhà thầu tiếp tục thực hiện hợp đồng. Tình huống số 22, trường hợp một hoặc một số thành viên của liên danh vi phạm hợp đồng không còn năng lực. Trường hợp liên danh trúng thầu mà một hoặc một số thành viên của liên danh không còn năng lực thì giải quyết như sau. Một là phạt hợp đồng theo hợp đồng đối với tất cả thành viên của liên danh. Thứ hai là tịch thu bảo đảm thi hợp đồng của tất cả thành viên. Thứ ba là chấm dứt hợp đồng với một hoặc một số thành viên của liên danh. Thứ tư là phần việc của thành viên liên danh vi phạm được giao cho các thành viên còn lại nếu đủ năng lực kinh nghiệm. Và thứ năm là nếu thành viên còn lại từ chối hoặc không đủ năng kinh nghiệm thì tách thành gói thầu riêng để chỉ định thầu. Đấy. Tình huống số 23 là trường hợp nhà thầu vi phạm hợp đồng không còn năng lực để tiếp tục thực hiện hợp đồng thì báo cáo người có thẩm quyền để chấm dứt hợp đồng và chỉ định nhà thầu khác thực hiện hợp đồng. Đây là cái tình huống mà chúng ta vừa nghiên cứu ấy. Tức là trong quá trình hợp đồng mà nhà thầu vi phạm hợp đồng không còn năng lực để tiếp tục thực hiện hợp đồng nữa thì phải báo cáo người thẩm quyền để chấm dứt hợp đồng và chỉ định nhà thầu khác thực hiện, tức là giao luôn mà nhà thầu khác thực hiện, chứ không phải là cho nhà thầu đi tự tìm cái nhà sản xuất để cung cấp thiết bị. Cái đó là lại không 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 đúng. Cái quyền đó không phải của chủ đầu tư. Tình huống số 24, đối với nhà thầu liên danh cần đẩy nhanh tiến độ hợp đồng thì người có thẩm quyền xem xét cho phép chủ đầu tư và nhà thầu điều chỉnh phạm vi công việc giữa các thành viên của liên danh. Tức là trong trường hợp cần thiết đẩy nhanh tiến độ thì cái việc điều chỉnh phạm vi công việc có thể được xem xét giữa các thành viên của liên danh. Tình huống số 25, trong quá trình thương thảo hợp đồng thì nhân sự của nhà thầu bị tòa án kết án vi phạm về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng thì chấm dứt hợp đồng và tịch thu bảo đảm thực hiện hợp đồng. Tức là trong quá trình thực hiện hợp đồng mà có một cái nhân sự nào đó bị kết án là vi phạm pháp luật đấu thầu và gây hậu quả nghiêm trọng là nhà thầu đó bị chấm dứt hợp đồng và tịch thu. Tình huống 26 là trường hợp nhà thầu có nhân sự bị cơ quan điều tra kết luận vi phạm về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng về hình sự nhưng chưa bị tòa án kết án hoặc chưa bị người có thẩm quyền cấm tham gia hoạt động đấu thầu thì nhà thầu vẫn được tiếp tục dự thầu, tức là chưa có bản án. Tình huống 27, trong quá trình hợp đồng trường hợp nhà thầu đề nghị thay đổi hàng hóa có phiên bản mới hơn, chủ đầu tư được chấp thuận đề xuất nhà thầu nếu đáp ứng các cái điều kiện sau đây. Một là được nhà thầu thông báo bằng văn bản cho chủ đầu tư. Thứ hai là hàng hóa thay thế thuộc cùng hãng sản xuất và cùng xuất xứ. Thứ ba là hàng hóa thay thế có tính năng kỹ thuật cấu hình thông số và các yêu cầu kỹ thuật khác tương đương hoặc tốt hơn. Thứ tư phù hợp với nhu cầu sử dụng. Và thứ năm là đơn giá không vượt đơn giá ghi trong hợp đồng. Tình huống số 28, trường hợp sự cố dẫn tới hệ thống mạng đấu thầu quốc gia không thể vận hành được và việc khắc phục sự cố dự kiến diễn ra lâu dài, Bộ Kế hoạch Đầu tư sẽ thông báo trên hệ thống về cách thức tổ chức lựa chọn nhà thầu trong thời gian hệ thống gặp sự cố và xử lý sự cố bao gồm cả việc tổ chức lựa chọn nhà thầu không qua mạng. Và cuối cùng là nội dung thứ 29 đấy, là ngoài các trường hợp quy định từ khoản 1 đến khoản 28 điều 131 nói trên
Khi phát sinh tình huống, chủ đầu tư xem xét quyết định xử lý tình huống trên nguyên tắc đảm bảo cạnh tranh, công bằng, minh bạch, hiệu quả kinh tế và trách nhiệm giải trình. Đấy, tức là theo bốn cái mục tiêu, bốn cái nguyên tắc của đấu thầu. Thì đó là 28 tình huống mà chính phủ quy định rất chi tiết. Thì trong 28 tình huống này thì có lẽ cũng đã kế thừa 14 tình huống từ Nghị định 63 và có bổ sung thêm 14 tình huống nữa. Như vậy chúng ta thấy là 28 tình huống này có thể nó quét gần hết những cái vấn đề vướng mắc trong đấu thầu lâu nay, rất thuận lợi. Nội dung cuối cùng thứ 11 là điều khoản thi hành, có lẽ cái này thì nó cũng rất là rõ rồi, đúng không? Đấy. Thì luật đấu thầu bắt đầu hiệu lực từ 1 tháng Giêng năm 2024, trên cái luật trước đây là không còn, đã hết hiệu lực thi hành. Cụ thể là cái luật 43, rồi các cái luật khác có liên quan nữa. Về nghị định thì nghị 24 cũng đã ờ, có hiệu lực từ ngày 27 tháng 2 năm 2024, và do đó những cái nghị định trước đây, nghị 63 năm 2014, rồi các cái nghị định liên quan khác cũng hết hiệu lực thi hành liên quan về đấu thầu. Thậm chí cả cái quyết định 17 năm 2019 của Thủ tướng để cho phép áp dụng hình thức lựa chọn đặc biệt, vì những nội dung này đã được đưa vào trong luật hết. Thế còn quy định chuyển tiếp ấy, thì tại điều 96 của luật có quy định như sau: gói thầu nào phát hành trước ngày 1 tháng Giêng 2024 theo luật đấu thầu cũ thì vẫn được thực hiện theo cái luật đấu thầu cũ là luật đấu thầu số 43 và các văn bản hướng dẫn thi hành. Đấy. Thế còn những cái gói thầu mà mặc dù là lập kế hoạch lựa chọn nhà thầu rồi nhưng mà chưa phát hành trước ngày 1 tháng Giêng năm 2024 thì phải sửa đổi cho phù hợp theo luật đấu thầu mới. Đấy. Đặc biệt là liên quan tới lĩnh vực y tế đấy, thì các cái hợp đồng mà nhà thầu đã trúng thầu có trách nhiệm cung cấp trang thiết bị y tế để sử dụng vật tư hóa chất đã ký trước 1 tháng Giêng 2024 thì được tiếp tục thực hiện theo thời hạn quy định trong hợp đồng, nhưng không được vượt 5 năm, không được quá 5 năm tính từ ngày 1 tháng Giêng 2024. Tức là tạo thuận lợi cho ngành y tế theo cái nội dung cái quy định như vậy, về chuyển tiếp như vậy. Vâng, thì đấy là tôi xin trình bày với các anh các chị toàn bộ 10 cái chuyên đề liên quan tới à, cái chương trình bồi dưỡng nghiệp vụ đấu thầu chúng ta trong ngày hôm qua và ngày hôm nay. Thì, tất nhiên có nội dung thì chắc là tôi cũng chỉ trình bày lướt qua để tập trung những cái nội dung mà các anh chị quan tâm nhiều hơn. Thì thưa các anh chị, như vậy là cái luật đấu thầu mới đã có hiệu lực, cái luật đấu thầu số 22 ấy, đã có hiệu lực từ 1 tháng Giêng năm 2024. Rồi thì Chính phủ đã ban hành cái nghị định số 24 ngày 27 tháng 2 năm 2024 và cũng hiệu lực từ cái ngày ban hành. Đặc biệt Bộ Đầu tư cũng đã ban hành hai cái thông tư nó liên quan chúng ta rất nhiều, đó là thông tư 01 để ban hành những cái mẫu hồ sơ mời thầu, rất là cái mẫu hồ sơ trong đấu thầu đấy, từ mẫu lập, thẩm định, phê duyệt, kế hoạch, rồi thì mẫu hồ sơ mời thầu đối với các cái lĩnh vực phi tư vấn, hàng hóa xây lắp hỗn hợp. Đấy. Kể cả mua thuốc của ngành y tế, rất là chi tiết để giúp cho công tác đấu thầu chúng ta ngày càng thuận lợi. Hay là liên quan đến công tác đào tạo bồi dưỡng đấu thầu, về việc thi cấp chứng chỉ thu hồi chứng chỉ nghiệp vụ chuyên môn về đấu thầu thì Bộ Công Thương đã ban hành thông tư 02, có thể nói là khá là kịp thời. Tất nhiên là so với yêu cầu thì như vậy vẫn bị chậm, đúng không ạ? Thế nếu về quy định thì luật có hiệu lực từ 1 tháng Giêng, nhưng mà đến Chính phủ đến ngày 27 tháng 2 mới ban hành nghị định. Thế còn đối với Bộ Kế hoạch Đầu tư thì thông tư 01 ban hành 15 tháng 2, còn thông tư 02 thì ngày 6 tháng 3, nên là cũng còn chậm so với lại cái quy định. Tất nhiên là nó do thực tế thôi, vì muốn ban hành được nghị định thì phải có sự chuẩn bị, mà lại đặc biệt là ý kiến của rất nhiều cơ quan. Mà cái việc làm đó thì sau khi luật được ban hành thì mới có thể triển khai được, kể cả các thông tư cũng vậy. Thì như vậy có thể nói là cái luật đấu thầu mới cũng như là các văn bản dưới luật đã
có một số những cái thay đổi bổ sung điều chỉnh so với cái luật cũ, nghị định cũ và thông tư cũ. Đấy, tất nhiên về cơ bản thì vẫn dựa theo, vẫn mang tính kế thừa, những cái nội dung, những cái quy định trước đây vẫn còn phù hợp, thì chúng ta thấy là về cơ bản vẫn giữ được. Nó chỉ có điều chỉnh bổ sung theo cái hướng là nó thuận lợi hơn, phù hợp hơn, để tăng cường cái quản lý nhà nước về lĩnh vực đấu thầu. Vâng, thì có lẽ là cái phần trình bày của tôi đến đây là cũng đã xin được dừng ở đây. Đấy, thì trước khi mà ờ, xin dừng cái phần chính thức của tôi, thì xin mời các anh các chị, nếu có những câu hỏi, nếu có những cái vướng mắc thì xin chúng ta trao đổi, để sau đó chuyển sang cái phần là làm bài kiểm tra, để chúng ta có thêm những cái ờ, thông tin, chúng ta kiểm tra lại những cái thông tin mà chúng ta đã nghiên cứu. Vâng, trước khi chúng ta chấm dứt buổi chiều nay thì phần của tôi đó, xin mời các anh chị có những cái câu hỏi, những cái vấn đề vướng mắc chúng ta trao đổi thêm. Xin mời các anh chị. Thế ra cho em hỏi là um, đối với cái trường hợp mà điều 23 của luật đấu thầu về cái trường hợp chỉ định thầu á, thì điều kiện để áp dụng cái khoản 4 đối với gói thầu có giá không quá 50 triệu đồng là nó có phải rơi vào các cái trường hợp của khoản một từ A đến M không, rồi nó mới được áp dụng cái điều khoản 50 triệu này thôi, hay là cái 50 triệu này chính là cái điều tương đương như quyết định 17 của Thủ tướng Chính phủ? Chị nói lại một chút là cái 50 triệu này là cái gói thầu liên quan đến mua sắm thường xuyên hay là thế nào? Dạ, tức là một trường hợp cụ thể luôn, là em ở bệnh viện là bây giờ cần mua cái giấy để gói thuốc bắc thôi đó, thì cái tổng giá trị của nó là tầm khoảng 25 đến 30 triệu, thì bây giờ đang lúng túng là không biết áp dụng cái hình thức nào để mà mua sắm cái loại giấy gói thuốc bắc này ạ. Thì đối với cái gói thầu như thế thì như tôi đã trình bày rồi đúng không? Là gì? Tức là bây giờ đã được đưa vào trong trong luật rồi chị ạ. Tức là những gói thầu như thế thì được phép là thực hiện theo cái hình thức đơn giản thôi, chứ chúng ta không cần phức tạp. Đấy. Cụ thể là gì? Chúng ta chuyển sang cái hình thức này, chúng ta thực hiện theo cái ờ, hình thức chẳng hạn như là chỉ định thầu đấy. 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 Chúng ta áp dụng theo cái hình thức chỉ định thầu. Dạ, nhưng mà Cụ chỉ thể định đây thầu này là cụ thể đây là gói thầu nó có giá dưới 100 triệu đồng đấy, thì theo hình thức chỉ định thầu, cái hạn mức của nó là ở đây là trong trường hợp chị là mua sắm thường xuyên đúng không? dạ vâng ạ, tức là nhưng mà không, em chưa tìm được một cái định nghĩa nào gọi là mua sắm thường xuyên ạ. Cái này kiểu một năm là bọn em mua một lần duy nhất để mà sử dụng cho nguyên một năm ạ. Cái việc mua của chị trong trường hợp này là phục vụ cho cái Hoạt động. cho cái hoạt động gì ạ? Dạ, mua cái giấy để mà gói thuốc bắc á, thế gói vị thuốc á, gói thuốc Của bắc bệnh viện này. cho mình. Vâng ạ. À, nếu thế thì có thể cũng không phải là mua sắm thường xuyên đúng không? Mà mua sắm vật tư, nó là mua sắm vật tư của ngành của bệnh viện rồi. Dạ, nó là theo quy định của trang thiết bị y tế thì nó là không phải là Đúng vật rồi, tư. theo trang thiết bị y tế thôi, theo mua vật tư, mua sắm trang thiết bị như là Nó là người này mình là chưa có được cái định nghĩa thế nào là vật tư y tế á, nhưng mà bọn vâng. em vẫn là theo nghị định 8, thì là Theo tôi thì chắc là bọn cái em này là phải có hướng dẫn của Bộ Y tế thôi chị ạ. là Bộ Y tế thì nó từ trước luật cũ á, nó cũng chưa bao giờ có Chưa có hướng dẫn. được. Thế Vâng, còn nếu chúng từ ta luật coi nó cũ. là mua sắm thường xuyên của bệnh viện thì chúng ta áp dụng theo cái điều 23 của luật này. Dạ, điều 23 mà khoản nào thế? Thì đấy, chúng ta coi nó là mua sắm thường xuyên mà. Cái khoản Thứ hai cái điều 23 khoản một khoản ba, cái nội dung thứ ba của cái khoản 12 đấy, cái nội dung thứ 12 là gói thầu trong hạn mức mua sắm thường xuyên 100 triệu đồng chúng ta được chỉ định thầu. Thế còn nếu như chúng đây ta này. thấy thực hiện chỉ định thầu không phù hợp thì tốt nhất là chúng ta nên
Chúng ta nên là gì? Chúng ta nên là chào hàng cạnh tranh chị ạ. Đấy. Vâng Đây ạ, thì chào hàng cạnh tranh, nhưng mà em cũng thích chào hàng cạnh tranh, nhưng mà cái hồ sơ mời thầu và hồ sơ đây dự thầu nhá. nó đơn giản. Bây giờ thế này nhá, đây ở trong này chị nói chị lưu ý tại cái điều điều 23 đấy, ở cái nội dung là gói thầu có giá đến 50 triệu đồng thì không phải lập thẩm định phê duyệt quyết lựa chọn nhà thầu dự toán, Vâng ạ. đúng không? Không phải ký hợp Vâng. đồng. Đấy, nếu chúng À, ta có thể vận dụng cái này được. Điều đây đó là ý em định hỏi, có nghĩa là em muốn hỏi là cái khoảng 4 của điều 23, tức là đối với gói thầu mà không quá 50 triệu thì có thể là không cần lập thẩm định phê duyệt kế hoạch vâng, mà thì chỉ cần cái này là luật cho phép rồi, chị áp dụng được. Nếu như đấy là vâng, tức mình là coi đấy là một cái hoạt động của bệnh viện, đấy là mua sắm thường xuyên. dạ, tức là nhưng mà em hỏi này, có nghĩa là muốn áp dụng cái khoản 4 này mua sắm không quá 50 triệu này á, thì có Vâng, phải là phải đạt một trong các trường hợp từ điểm A đến điểm M của khoản 1 không thầy? Tức là khoản 1 là chỉ định thầu áp dụng trong các trường hợp từ A đến M, đương tức là nhiên, từ đương một, nhiên người ta quy định chung là như thế mà. tức là cái khoản muốn áp dụng khoản 4 này á thì phải đạt điều kiện một trong các trường hợp từ A đến M đó, tức là từ 1 đến 12 của thầy đó. Thì trường hợp cái giấy bôi thuốc này em thấy nó cũng rơi vào Cái cái 50 trường triệu hợp đồng nào này là người ta quy định chung chị ạ. vâng, Người ta quy định chung. Đây tôi đọc ở nguyên văn cái khoản 4 là đối với gói thầu hoặc nội dung mua sắm nhé. Gói thầu hoặc dạ, nội dung mua sắm có giá không quá 50 triệu đồng thì thủ trưởng cơ quan đơn vị mua sắm chịu trách nhiệm quyết định việc mua sắm, đảm bảo tiết kiệm hiệu quả, chịu trách nhiệm được quyết định của mình mà không phải lập thẩm định. Đấy, phê duyệt kế hoạch lựa chọn thầu dự toán, không phải ký hợp đồng với nhà cung cấp nhưng đảm bảo chế độ, vân vân. tức là cái khoản 4 này có phải gọi là chỉ định thầu không thầy? Thì đương nhiên nó nằm trong mục chỉ định thầu còn gì. Đó thì tức là muốn áp dụng cái khoảng 4 này á thì nó phải là Vâng. đạt một trong các trường hợp từ A đến M của khoảng 1 đúng không thầy? Cái đó là người ta chỉ đưa ra là việc chỉnh thầu các điểm D, cái điểm cái khoản một thôi Vâng ạ. nhá. tức, Vâng, vâng, tức là em băn khoăn á là bây giờ cái giấy gói thuốc này là mua dưới theo, nếu mà mua theo khoảng 4 tức là mua dưới 50 vâng, triệu vâng. thì ý em á, là muốn áp dụng cái khoảng 4 này cho cái giấy gói thuốc này thì cái trường hợp giấy gói thuốc này phải rơi vào một trong các trường hợp từ A đến M của khoảng 1, thì em chưa biết nó rơi vào trường hợp nào, bởi vì ví dụ như điểm khoảng C, điểm C Không, cái này là là nó riêng, cái này là riêng chị, nó không nằm trong cái khoản một đâu, người ta quy định à riêng nhá. thế là nó riêng, nhưng mà nó vẫn gọi là chỉ định thầu, nhưng mà nó riêng ra, nó là một cái đặc biệt của Vâng, chỉ định thầu thôi hả? đúng rồi, nó là đặc biệt thôi vì nó 50 triệu mà nó nhỏ quá, À, không mọi tức trường là hợp nó bây đều giờ điểm, nhỏ. dạ, có nghĩa là có các trường hợp áp dụng khoảng Bây 1 giờ á thế là này đối chị với này, tôi nói lại chị nghe này, người ta quy định cái điều nội dung này thực chất là để làm đơn giản cái gói thầu có giá 50 triệu đồng, dù là nó là dự án đầu tư hoặc mua sắm thường xuyên đều được chỉnh thầu hết, chỉ không nào. dạ, Người ta không cần yêu cầu theo quy trình thông thường mà chẳng cần phải làm gì cả, tức là thanh toán thực thanh thực chi thôi. Thế còn nếu như à, bên chị thấy như làm như thế là không ổn, làm như thế là không yên tâm thì tốt nhất là chúng ta không nên làm như vậy. Luật đã cho dạ, phép như thế rồi mà, nó không liên quan gì à, đến cái điều kiện nói trên nữa. dạ vâng, tức là cứ dưới 50 triệu là mình cứ Vâng, làm mua như bán vậy. sau đó và có đơn chứng Vâng, từ là tại được. sao cái trách nhiệm này cho người có thẩm quyền rồi, người thẩm quyền quyết định. Đó. Còn người Dạ, thẩm quyền người tức thấy là không yên tâm thì người ta không cho phép áp dụng. dạ, tức là nhưng mà thủ tục của nó là mình ví dụ như mình xin bác vào giá Chả có thủ rồi tục gì mình cả, à, làm gì còn thủ tục gì, không phải lập đã, thẩm định, không phải đã phê áp kế dụng hoạch, nó rồi. không phải dự Dạ, toán, vâng ạ. thì không nào. Vâng, Chỉ có lấy hóa đơn chứng từ về là xong. vâng, chỉ cần lấy hóa đơn thôi. Đấy, nếu mà đảm Dạ. bảo được như Nhưng mà thế bây giờ thì không nếu cần phải như mà nếu thủ tục gì cả. nếu họ cẩn thận hơn thì họ cứ xin bác Thế đấu nếu mà giá cẩn rồi thận họ thì thôi, làm tốt nhất là đấu không thầu nhá, tốt nhất đấu thầu yên tâm nhất. cho đừng có làm theo kiểu là cứ xin ba báo giá rồi làm hợp đồng rồi làm hóa đơn là nó Nếu lừa làm thế đảo thì nữa mà. thôi, không cần phải chỉ định thầu theo kiểu này nữa À, vâng nhá. ạ, em Và dạ, dạ, người vâng ta ạ. đã đưa ra như thế là tùy mình chọn, mà mình chọn mình phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, có thế thôi. À, vâng. Dạ dạ dạ. Xin mời chị Cảm khác. ơn thầy. Có Dạ ai thưa có thầy, em có một vấn đề hỏi thầy ạ. vâng, xin mời. Dạ thưa thầy, em ở bên đơn vị hành chính sự nghiệp ạ.
Vâng, Nhưng mà hiện nay thì trước là bọn em là thuộc ở sở, có nghĩa là sở giáo dục đấy ạ, thì vâng, cấp phát về. Nhưng hiện nay là cái gói mua sắm ấy là chuyển về xuống cấp trường. Thì hiện vâng, nay thì chúng em đang học cái lớp đấu thầu của thầy đây, để nhằm vâng, mục đích là tiến hành là sẽ mua sắm của năm vâng, 2024. Thì vâng, hiện nay là có một cái vướng mắc là yêu cầu đối với lại đơn vị hành chính sự nghiệp và cấp trường như bọn em, là như trong điều 19 luật đấu thầu và nghị định 19, điều 19 nghị định 24 đấy, ở ừ, phần 16 đấy, thì có một cái phần là bọn em đang băn khoăn là phải có tối thiểu 3 năm công tác liên quan đến gói thầu thuộc một trong các lĩnh vực: đúng A là rồi, pháp lý, B là kỹ thuật và C là tài chính. Thì vâng, vậy thì hiện nay thì tổ đấu thầu ở đơn vị em, ở trường em, thì đang thành lập các bộ phận có liên quan. Một là ban giám hiệu, hai là kế toán, ba là à, một thanh tra, một người bên thanh tra, bốn là một người bên công đoàn, và năm nữa là hai người ở bên tổ trưởng chuyên môn. Thế thì vậy thì hầu như là chúng em là không có, các thầy cô chỉ đứng lớp thôi, chứ còn không có chuyên môn về cái theo tiêu chuẩn là thứ ba là điều kiện thành lập tổ chuyên gia, tổ thẩm định. Vậy thì tới là chúng em mà đấu thầu mua sắm và có chứng chỉ học qua cái lớp của thầy này thì có đủ điều kiện. Như em đọc ở đây thì không đủ điều kiện để mà thành lập tổ đấu thầu trong các thành phần liên quan như vậy. Thì em hỏi vâng. thầy thì thầy xem giúp hộ em ấy. Thế câu hỏi của chị là đúng rồi, tại điều 19 của luật, điều 19 nghị 24 đấy. Người ta quy định là phải có chứng chỉ nghiệp vụ chuyên môn, thế chị đã có chưa? Dạ, với em kế toán thì là có rồi thầy Thế ạ. còn những người khác không có à? Dạ vâng ạ. Thế thì làm Những thầy sao mà khác đáp là, ứng được? Bây giờ thế này chị nhá, mình phải hiểu dạ thế vâng này này. ạ. Cái tổ chuyên gia hay tổ thẩm định thì nhà nước cũng không nói là cứ phải là người của cơ quan mình, tổ chức mình, đúng không? Dạ vâng ạ. Mình có thể là mời cái cá nhân ở cái cơ quan khác, đơn vị khác đến để tham gia tổ chuyên gia, tổ thẩm định, để đảm bảo được các cái điều kiện. Thế còn như Có chị nghĩa là nói là mình như chị mình nói là thuê đấy không hả đủ thầy? điều kiện, không có chứng chỉ này, không đủ cái thâm niên tối thiểu 3 năm công tác thì làm sao tham gia được? Thì chúng ta theo luật rồi, thì trong trường hợp này là đi thuê tư vấn để làm. Người ta quy định như thế, chúng ta phải đảm bảo chị ạ. Thế như tôi đã trình bày là gì? Là đối với cá nhân tham gia tổ chuyên gia hoặc tổ thẩm định, miễn là cứ có chứng chỉ đấu thầu cơ bản trước năm 2024 là được hết, là vẫn được chấp nhận cho đến hết năm 2025. Đấy, nếu chị và một số người có cái chứng chỉ đó, chứng chỉ đấu thầu cơ bản thôi, rất đơn giản như vậy là đủ điều kiện hết mà. Thế còn cái thâm niên 3 năm công tác thì chắc chắn là bắt buộc rồi. Một người phải có tối thiểu có 3 năm thì mới đủ các cái gọi là kinh nghiệm để mà thực hiện các cái tham gia tổ chuyên gia, tổ thẩm định. Đấy. Thế như vậy là một nhá, nếu như bên chị vẫn thiếu các cái chuyên gia theo quy định ấy, thì mình có thể mời những cá nhân ở các cơ quan khác, tổ chức khác tham gia, chứ nhà nước không hạn chế cái chuyện đó. Trường hợp thứ hai đó là nếu mà xác định thấy là không đủ cá nhân, không đủ nhân sự để thành lập tổ chuyên gia do mình, của cơ quan mình, thì tốt nhất là thuê tư vấn. Nó có hai vấn đề chị ạ nhé. Vâng, thế xin mời các anh chị khác. Dạ vâng, các anh chị học viên còn có câu hỏi nào cho thầy nữa không ạ? Vâng, xin mời các anh chị ạ. Có ai có câu hỏi tiếp tục nêu ạ? Vâng. Nếu các anh chị học viên mà mình chưa có câu hỏi ngay luôn cho thầy bây giờ ấy, thì mình cứ gửi về cho ban tổ chức ạ. Ban tổ chức sẽ tập Vâng, hợp các câu hỏi rồi gửi về cho thầy hỗ trợ cho mình ạ. vâng, vâng, Vâng. Thì em cũng xin thông báo các anh chị học viên là liên hệ tới cán bộ phụ trách của đơn vị mình ạ. Hoàn thiện hồ sơ này cũng như là bài kiểm tra thu hoạch và nộp về cho cán bộ phụ trách chậm nhất là ngày 30 tháng 3 ạ. Vâng. Về slide bài giảng thì thầy sẽ chỉnh sửa bổ sung lại một dạ số vâng ạ. nội dung Vâng, hoàn tôi sẽ thiện chỉnh lại sửa bổ thì sung, sau tôi gửi vâng lại cho vâng ạ đơn vị thì để và cho cán